Mở đầu phim là bản tin về một thanh niên tên Gong Min. Anh chàng này bị bắt vì tội quấy rối nữ sinh. Không chỉ dừng lại ở đó, anh ta còn hành hung nam sinh đã ngăn cản mình. Bởi vì Gong Min là con trai chủ tịch tập đoàn thực phẩm lớn nhất nhì Hàn Quốc nên đại đa số mọi người đều hóng hớt drama của anh ta. Seon đứng trước màn hình TV mặt căng như dây đàn nghe ngóng tin tức. Hậu bối thấy vậy còn tưởng Seon buồn ẻ nhưng không phải. Thật ra Seon đang lo lắng luật sư sẽ bào chữa cho tên công tử bột Gong Min. Người bào chữa cho Gong Min chính là Lee Jae Sang, một luật sư tuy trẻ nhưng có số có má của Hàn Quốc. Ngày hôm nay Jae Sang có một cuộc gặp gỡ không mấy vui vẻ với gia đình Gong Min. Các cụ dạy đồng tiền đi trước là đồng tiền khôn, chính vì vậy Jae Sang đã nhanh tay đút lót thẩm phán xét xử phiên tòa. Không bao lâu sau, phiên tòa xét xử được diễn ra như đã định. Trong phiên tòa xét xử, nạn nhân thành thật tường thuật lại vụ án. Tối hôm đó đang trên đường về, cậu bỗng nghe thấy tiếng khóc thảm thương của một cô gái. Khi anh ngó xuống nhìn, đập vào mắt anh là cảnh tượng Gong Min đang làm chuyện thất đức. Thấy vậy anh liền chạy xuống ngăn cản Gong Min. Kết quả là Gong Min đã dùng gậy đánh mạnh vào lưng cậu, sau đó đấm cậu thành kẻ có máu mặt. Nữ cảnh sát Seon ngồi dưới nghe được thì vô cùng lo lắng. Luật sư Jae Sang bình tĩnh đứng dậy tố cáo ngược nạn nhân tham lam. Phía gia đình thân chủ anh đã đề nghị bồi thường 50 củ nhưng bố nạn nhân lại yêu cầu bồi thường 200 củ. Hơn nữa, Jae Sang còn có bằng chứng chứng minh gia đình nạn nhân đang ôm khoản nợ 200 củ. Chính vì vậy anh cho rằng nạn nhân đang cố tình ăn vạ chỉ vì muốn được bồi thường hậu hĩnh. Đã nói như vậy thì nạn nhân còn biết phải cãi làm sao. Sau đó Jae Sang còn mời cô gái bị hãm hiếp tới làm nhân chứng. Có lẽ cô gái này đã bị mua chuộc hoặc đe dọa cho nên cô đã đẩy tội hành hung về phía nạn nhân. Nghe tới đây, Seon đang ngồi hóng hớt cũng tức ói máu muốn lao lên đấm anh luật sư tím mắt nhưng đã bị đồng nghiệp ngồi bên cản lại. Sau đó luật sư Jae Sang còn đưa ra giấy tờ chứng minh thân chủ của mình bị trầm cảm cho nên đôi khi không có khả năng đưa ra phán đoán phù hợp. Cộng thêm việc Jae Sang đã đi cửa sau cho nên Gong Min đã được thả tự do. Ra tới cửa, mặt Seon đằng đằng sát khí. Cô như muốn phát điên với anh luật sư chơi cháo Jae Sang. Cuối cùng vì không chịu nổi cơn tức trong lòng, Seon đã chạy tới chỗ Jae Sang đi một đường quyền khiến anh ngã chồng mông chồng vộc lên trời. Đã vậy cô còn túm tóc tạt tai tát tới tấp khiến Jae Sang kêu oai oái. Về tới trụ sở, Seon liền bị cấp trên trách mắng. Thế nhưng Seon đâu có làm gì sai nên không xin lỗi. Lần nào cũng như lần nào, chỉ vì Jae Sang luôn luồn lách giúp đám xấu xa nhà giàu mà bọn chúng không phải chịu sự trừng phạt của pháp luật. Bên này Jae Sang lại đang tiếp nhận thêm một vụ án mới. Mặc dù thân chủ không đổi, thế nhưng lần này Jae Sang không phải bào chữa cho báo thủ Gong Min mà là bào chữa cho công ty thực phẩm gia đình họ. Lần này người đàm phán với Jae Sang là cô trưởng phòng. Cô nói trước khi giải quyết vụ án, Jae Sang cần giải quyết chuyện phu nhân bị tố cáo có hành vi bạo lực với người tố tụng. Nghe vậy Jae Sang cũng hạn hán lời với mẹ con nhà Gong Min. Đàm phán xong đâu vào đấy, đồng nghiệp ân cần hỏi Jae Sang lại bị Seon đánh sao. Nếu không nhầm thì đây đã là lần thứ 3 trong tháng Jae Sang bị Seon đánh. Lần thảm hại nhất là lần Seon hùng hổ ném búa gỗ thẳng trán Jae Sang. Cũng có lần Seon túm tóc kéo Jae Sang khắp hành lang, chẳng khác gì đánh ghen. Thế nhưng Jae Sang cũng bỏ qua vì không chấp nhặt đàn bà con gái. Anh còn nhiều việc phải giải quyết nên cũng không để tâm mấy chuyện này. Sau khi đánh Jae Sang lên bờ xuống ruộng, Seon bị cấp trên phạt đứng đường kiểm tra nồng độ cồn của tài xế. Mới đứng được một lúc, Seon đã bắt phạt được một con ma men. Ngay sau xe con ma men lại là xe Jae Sang. Liếc thấy Jae Sang, cô bày ra vẻ mặt khinh bỉ rồi quay người đi tiếp tục thực thi nhiệm vụ. Jae Sang muốn nói chuyện với Seon nên giả vờ gặp chuyện rồi tấp vào lề. Seon thấy vậy cũng ra nhắc nhở anh. Mới nói được vài câu, Jae Sang đã gắt gỏng tố cáo Seon hành hung tinh thần mình. Thế nhưng Seon cho rằng cô đang ngược đãi động vật chứ không phải hành hung, bởi Jae Sang không phải con người. Jae Sang mạnh miệng nói sống như Seon có lẽ chẳng có ai ưa. Seon tuyên bố thẳng cô sống khỏe sống có ích hơn Jae Sang 1001 lần. Toàn đi giúp đỡ người xấu thì anh cũng chẳng đẹp đẽ gì. Biết vậy 12 năm trước Seon đã không giúp đỡ Jae Sang. Bây giờ nhìn con người anh hiện tại, cô vô cùng hối hận về hành động của mình năm đó. 12 năm trước trên đường đi học thêm về, Jae Sang đang đứng đái bậy thì một cô gái bất ngờ chạy tới túm chặt lấy anh. Miệng cô gái không ngừng nói có người muốn hấp diêm cô. Dứt lời, người đàn ông trên tay cầm một con dao tiến lại gần khiến Jae Sang sợ tắt đái. Sau 2 lần đâm trượt, gã đàn ông khốn nạn đã bị Jae Sang đánh bất tỉnh nhân sự. Sau cùng Jae Sang bị triệu tập tới đồn cảnh sát vì tội hành hung người đi đường. Nạn nhân đòi phí hòa giải là 10 củ, nếu không sẽ khởi tố Jae Sang. Mặc cho Jae Sang giải thích đến khô cả họng, cảnh sát vẫn không tin vì anh không có bằng chứng. Seon đứng một bên thấy bất bình quyết định ra tay làm việc nghĩa. Jae Sang còn đang lo tên kia làm khó làm dễ để đòi thêm tiền thì Seon đã dắt cô gái bị hãm hiếp tới làm chứng. Xong việc, Jae Sang chạy ra ngoài báo tin anh đã giải quyết ổn thỏa mọi việc, đồng thời cảm ơn cô. Nghe vậy Seon rất vui vì đây là vụ án đầu tiên mà cô xử lý được. Trở về hiện tại, Seon vừa đi trực đêm về thì thấy một ông lão đang đứng trước đồn cảnh sát. Hỏi mới biết khi nãy con gái ông lão gọi điện báo tin có người bám đuôi theo cô rồi đột nhiên tắt máy. Chạy tới nơi ông chỉ thấy một cái cài áo có chữ SMH là tên viết tắt của Suk Moon Hwan, chủ tịch tập đoàn thực phẩm lớn nhất nhì Hàn Quốc. Con gái ông làm việc tại văn phòng thư ký của chủ tịch, vì vậy ông nghi ngờ chủ tịch đã bắt cóc con mình. Nghe có người bàn ra tán vào về mình, phu nhân lập tức gọi Jae Sang tới văn phòng giải quyết vụ này. Ngay sau đó Seon cùng ông lão cũng tới văn phòng. Jae Sang đưa ra bằng chứng chứng minh chủ tịch và cô gái kia có nhắn tin qua lại rất thân mật. Điều này chứng tỏ chủ tịch không phải là người bắt cóc cô gái. Sau một hồi đấu võ mồm, hai người quyết định ai về nhà nấy tiến hành điều tra. Trong bãi đậu xe, Seon lại tới tìm Jae Sang cho anh một đấm vì tội dám cà khịa cô. Sau đó hai người quyết định lái xe đuổi theo cô nàng trưởng phòng để hỏi rõ sự tình. Hỏi mới biết nhân lúc chủ tịch vắng mặt không có ở nhà, phu nhân đã ra lệnh cho cô xử lý Tiểu Tam.
Trưởng phòng cũng chỉ cho hai người nơi cô gái kia bị giam giữ. Bên này cô em gái trà xanh đang bị trói chặt hai tay hai chân. Xung quanh cô là một đám xã hội thâm nhìn rất hổ báo cáo trồn. Sau khi biết tin, hai người lập tức báo tin về đồn cảnh sát, đồng thời nhanh chóng lái xe tới nơi cô gái bị giam giữ. Tới hang ổ của đám xã hội thâm, hai người không thấy có động tĩnh gì. Sau một hồi tìm kiếm, cả hai tìm thấy một căn phòng. Trong căn phòng chỉ có duy nhất một thùng tôn xanh. Sion tiến lại mở nắp thùng tôn ra thì bất ngờ chưa bà già. Bên trong lại là xác của cô gái xấu số kia. Jae Sang thấy vậy thì nôn hết cả mật xanh mật vàng. Sau khi giải quyết ổn thỏa mọi việc, Sion lại tới tìm Jae Sang trách mắng. Cũng chỉ vì anh mà cô gái kia mới ngỏm củ tỏi. Nếu Jae Sang không cố kéo dài giúp phu nhân thì có lẽ hiện giờ cô gái vẫn sống vui vẻ yêu đời. Sion cho rằng Jae Sang đang dùng mạng sống của người khác để kiếm những đồng tiền dơ bẩn. Bởi vì lời nói của Sion mà Jae Sang đã suy nghĩ rất nhiều. Cuối cùng anh quyết định tới văn phòng nói rõ ràng mọi chuyện với phu nhân. Chuyện đã đến nước này mà phu nhân vẫn mạnh miệng mắng chửi Jae Sang như tát nước. Bà ta nào có biết Jae Sang đã ghi âm lại toàn bộ cuộc trò chuyện, bao gồm cả những lời thú tội của phu nhân. Cuối cùng Jae Sang cũng quyết định đứng lên chống lại phu nhân cũng như tập đoàn thực phẩm này. Nghe vậy mà phu nhân muốn tức ói máu. Jae Sang vừa mới đi khỏi, phu nhân đã gọi điện sai người xử lý anh. Trên đường về, Jae Sang mải gọi điện tâm sự với Sion mà không để ý đang có xe bám theo đuôi anh. Cuối cùng xe Jae Sang bị chiếc xe kia đâm cho quay như đĩa hát rồi va vào vệ đường. Sion ở bên này nghe thấy tiếng va chạm mạnh thì hết hồn chim én. Cùng lúc đó một chiếc xe tải đứng chờ ở đầu đường sẵn sàng lao tới kết liễu cuộc đời của Jae Sang. Mở mắt ra, Jae Sang thấy mình đang ở một nơi lạ hoắc lạ hơ. Không những vậy, anh còn đã có vợ và vợ anh chính là Sion. Thấy ảnh cưới của mình treo trên tường, Jae Sang ngỡ ngàng ngơ ngác không hiểu chuyện quái quỷ gì đang xảy ra. Bất ngờ hơn là anh và Sion đã có với nhau một mặt con. Cứ ngỡ đây là một giấc mơ, Jae Sang hốt hoảng chạy tới văn phòng luật sư nơi anh làm việc. Jae Sang hùng hổ lao vào bên trong trước ánh mắt ngỡ ngàng của tất cả mọi người. Tới nơi, Jae Sang thấy anh công tố viên trước kia mình hay cạc hiện nay lại ngồi chễm chệ ở văn phòng luật sư cùng với cấp trên thì ngạc nhiên đến vô cùng. Tại thế giới này hai người vẫn như chó với mèo. Sau khi hai người cãi nhau chán no, cấp trên bỗng đứng dậy mắng Jae Sang một trận. Điều đáng ngạc nhiên nhất là cấp trên còn gọi anh là công tố Lee Jae Sang. Cuối cùng Jae Sang bị lôi ra ngoài. Sion đuổi tới nơi thấy như vậy liền kéo Jae Sang ra xe rồi nói cho anh nghe mọi chuyện. Hiện tại phu nhân Shin Chung Hee của tập đoàn thực phẩm Hung U đang bị điều tra do có liên quan tới vụ án mất tích của cô gái tên Seo Jung Chu. Nếu trước đây Jae Sang từng giúp Gong Min thoát tội thì ở thế giới này chính anh lại là người tống hắn vào tù. Hơn nữa, Jae Sang và Sion đã sống bên nhau 6 năm có lẽ. Sion vừa dứt lời, Jae Sang liền đứng hình mất vài chục giây. Cuối cùng Jae Sang ăn mặc chỉnh tề tới văn phòng công tố viên nơi anh đang làm việc. Bước vào phòng làm việc, đồng nghiệp liền đưa cho Jae Sang xem đoạn video vô tình quay dính cảnh Seo Jung Chu bị bắt cóc. Jae Sang nghĩ đây rất có thể là một giấc mơ do anh quá áy náy. Có lẽ thế giới song song này chính là nơi giúp Jae Sang sửa chữa lỗi lầm khi xưa. Dựa vào ký ức còn sót lại, Jae Sang dẫn Sion cùng đồng bọn tới lục soát nhà kho nơi anh cùng Sion từng tìm thấy thi thể Seo Jung Chu. Tới căn phòng trên tầng lầu, Jae Sang lại thấy một thùng tôn xanh. Thế nhưng khi Jae Sang tiến lại gần mở thùng tôn ra thì bên trong lại chẳng có gì. Mất công đi một chuyến mà cả đám lại chẳng thu thập được manh mối gì. Cuối cùng Jae Sang bị sếp véo tai kéo tới văn phòng mắng cho một trận. Nhờ có Jae Sang làm loạn mà phu nhân Shin Chung Hee cũng đã có đủ thời gian thu xếp ổn thỏa để trốn sang nước ngoài. Jae Sang quyết định triệu tập phu nhân Seo Jung Chu tới đồn cảnh sát tra hỏi hình hình. Thế nhưng Seo Jung Chu không có thiện chí muốn hợp tác một chút nào. Biết sức chịu đựng của phu nhân rất kém cho nên Jae Sang liên tục cà khịa bà. Jae Sang chỉ mới hỏi một vài câu, phu nhân đã nhảy ngược lên. Hai người bắt đầu cãi nhau như chó với mèo. Thấy mọi việc bắt đầu không theo ý muốn, anh luật sư ngồi bên cạnh phu nhân quyết định từ chối trả lời câu hỏi của Jae Sang. Anh cũng không quên khen Jae Sang đã tiến bộ hơn rất nhiều. Phu nhân Shin Chung Hee đang chuẩn bị cắp đuôi ra về thì trưởng phòng công tố nhận được lệnh bắt giữ khẩn cấp phu nhân với tội danh hành hung cấp dưới. Phía cảnh sát cũng đã có giấy kiểm định thương tật của nạn nhân. Cuối cùng phu nhân bị đeo còng số 8 ngay tại chỗ. Sion cũng gọi Jae Sang lên tầng thượng hỏi anh lý do anh biết những thông tin mật của tập đoàn thực phẩm. Cô cho rằng chồng mình đã dùng tiền để mua chuộc thông tin. Tiền ăn còn không có thì lấy đâu ra tiền mua thông tin hả trời. Jae Sang tuyên bố anh sẽ khiến phu nhân Shin Chung Hee phải trả giá đắt cho những hành động sai trái bà ta đã làm. Thấy chồng mạnh miệng như vậy, Sion cảm thấy anh rất tuyệt cả là vời. Sau đó văn phòng công tố tiếp tục điều tra vụ án mất tích của Seo Jung Chu. Jae Sang cho rằng người làm ở văn phòng chủ tịch như Seo Jung Chu nhất định sẽ có 2 chiếc điện thoại. Một chiếc là điện thoại cá nhân, còn chiếc còn lại là điện thoại công ty. Thế nhưng 2 chiếc điện thoại của Seo Jung Chu lại ở 2 nơi khác nhau. Mặc dù ban ngày 2 chiếc điện thoại này ở cùng một nơi nhưng ban đêm thì mỗi cái một nẻo. Lúc này mọi người cũng nhận ra em gái trà xanh của chủ tịch không phải là Seo Jung Chu mà là một cô nàng khác. Đang mải mê suy nghĩ thì Jae Sang nhìn thấy chú gấu ở móc treo chìa khóa. Nhờ có chú gấu mà Jae Sang đã đoán được người ngoại tình với chủ tịch là ai. Sau đó Jae Sang đã triệu tập cô trưởng phòng hay đi theo bợ đít phu nhân đến điều tra. Vừa gặp mặt, Jae Sang đã tuyên bố thẳng thừng rằng trưởng phòng mới là người cặp kè với chủ tịch. Thấy trưởng phòng luôn miệng phủ nhận, Jae Sang đã phân tích toàn bộ bằng chứng bản thân đã điều tra được cho cô nghe. Không những vậy, trưởng phòng còn sử dụng điện thoại công ty của Seo Jung Chu để liên lạc với chủ tịch khiến phu nhân hiểu nhầm để rồi mọi chuyện ra nông nỗi này. Trưởng phòng đang ngồi vắt vẻo nghe vậy bỗng sợ hãi mà ngồi ngay ngắn chỉnh tề lại.
Trong lòng rất run sợ nhưng cô vẫn ấp úng cho rằng Jae Sang đang bịa chuyện đổ oan cho cô. Chỉ cần trưởng phòng giúp anh lấy được bằng chứng chứng minh phu nhân có tội thì anh sẽ bỏ qua chuyện này. Nếu không anh sẽ làm ầm ĩ mọi chuyện và cho phu nhân biết em gái trà xanh chính hiệu chính là cô. Nghe vậy trưởng phòng liền gọi điện cho đám xã hội thâm bắt cóc Seo Jung Chu. Nhờ có cuộc điện thoại này, cảnh sát đã tìm ra hang ổ của lũ xã hội thâm. Sau khi có được địa chỉ rõ ràng, cảnh sát lập tức xuất phát tới hang ổ của lũ cớm. Trên đường đi, Sion thắc mắc không hiểu vì sao Seo Jung Chu vẫn còn sống nhân răng mà phu nhân lại muốn trốn ra nước ngoài. Cô cho rằng phu nhân muốn trốn trước rồi mới xử lý Seo Jung Chu sau. Có lẽ vì vụ án này đang được cả nước chú ý nên phu nhân cũng không dám làm cản. Sion lập tức quay xe tới bến tàu. Tại đây hai người phát hiện phu nhân cùng đồng bọn chuẩn bị dẫn Jung Chu lên tàu bỏ trốn. Jae Sang còn đang móc điện thoại ra gọi chi viện thì Sion đã gào ầm lên rồi phi ra như một vị thần. Cô hùng hổ tuyên bố cô là cảnh sát và nằng nặc đòi lại con tin. Không còn cách nào khác, Jae Sang cũng phải xuất đầu lộ diện cùng vợ. Thấy hai người ăn nói xà lơ, đám xã hội thâm liền lao vào xử lý đôi vợ chồng hơi trẻ này. Sion một mình đánh nhau như điên với lũ cớm, miệng không ngừng kêu Jae Sang chạy ngay đi trước khi hai tên cớm đuổi theo Jae Sang tới nơi để khay gỗ cũng bị anh xử gọn. Trên đường quay lại cứu vợ, Jae Sang bỗng nhìn thấy một chiếc giày cao gót. Men theo lối đó, Jae Sang đã nhìn thấy cảnh tượng hai tên cớm chuẩn bị tiễn Jung Chu đi chầu Diêm Vương. Thấy vậy, Jae Sang liền đẩy đống hàng vào người lũ cớm rồi kéo Jung Chu chạy thoát thân. Thế nhưng mọi chuyện đâu có dễ dàng như đưa nàng đi ẻ như vậy. Sau khi bắt được hai người tên côn đồ dí súng thẳng đầu, Jae Sang định tiễn anh đi theo ông bà về nơi chín suối. Cũng may Sion cùng đội chi viện đã kịp thời xuất hiện cho tên kia ăn một viên kẹo đồng. Jae Sang nhìn thấy máu thì lăn đùng ra xỉu cắp xỉu đao. Cuối cùng Jung Chu cũng được giải cứu khỏi bàn tay của phu nhân cùng đám xã hội thâm. Sau khi tỉnh lại, Jae Sang đã qua phòng bệnh hỏi thăm tình hình của Jung Chu. Nhìn Jung Chu cùng bố vui vẻ hạnh phúc, Jae Sang bỗng nhớ lại cảnh tượng Jung Chu qua đời ở thế giới kia cùng những lời trách móc của Sion. Jae Sang bỗng cảm thấy tội lỗi ngập tràn mà khóc nấc lên. Lúc này Jae Sang đột nhiên nhớ tới Sion, liền ba chân bốn cẳng chạy đi tìm cô. Sion bỗng từ đâu nhảy lên người Jae Sang rồi hôn chụt một cái khiến anh giật hết cả mình. Sion vui vẻ nhảy tưng tưng vì đã cùng chồng giải quyết được một vụ án lớn. Hai người cùng nhau ngủ một giấc quên trời quên đất. Sáng sớm hôm sau, Jae Sang giật mình thức giấc vì quả giám của con gái. Thấy bản thân vẫn còn ở thế giới xa lạ này, Jae Sang gào lên như lợn bị chọc tiết. Anh không thể chấp nhận sự thật đau đớn này. Thái độ kỳ lạ của Jae Sang khiến hai mẹ con Sion hoang mang tột độ. Lúc này cả người Jae Sang đột nhiên cứng đờ rồi ngã lăn ra giường. Đồng tử của anh như vỡ ra từng mảnh, hình ảnh anh nằm hấp hối trên giường bệnh bỗng xuất hiện. Một giây sau, Jae Sang đã trở lại trạng thái bình thường. Quá hốt hoảng, Jae Sang chạy một mạch vào nhà vệ sinh đánh răng rửa mặt. Lúc này Jae Sang mới phát hiện trên tay mình có một vết sẹo lớn. Trong lúc ngồi ăn cơm, Sion nhắc nhở Jae Sang tới thăm cấp dưới nhưng anh không biết vợ mình đang nhắc tới ai. Lúc này Sion mới nói cho Jae Sang biết tin phu nhân Shin Chung Hee từng thuê người xử lý anh nhưng lại vô tình khiến cấp dưới của anh bị thương. Tại bệnh viện, bác sĩ thông báo phải mất một tuần nữa cấp dưới của Jae Sang mới có thể tỉnh lại. Càng ngày càng khó hiểu, Jae Sang liền hỏi lại mọi chuyện lúc xảy ra tai nạn. Xem lại hồ sơ, Jae Sang giật mình nhận ra toàn bộ thời gian không gian đều trùng khớp đến bất ngờ. Jae Sang cho rằng bản thân ở thế giới thực đang hôn mê sâu nên mới được chuyển tới thế giới song song này. Tại thế giới này mọi thứ đều trái ngược hoàn toàn so với thế giới thực. Có lẽ Jae Sang chỉ có thể quay trở lại khi bản thân ở thế giới thực tỉnh dậy từ cơn mê mà thôi. Thời gian quay lại có thể là một tuần nữa như những gì bác sĩ đã chẩn đoán cho cấp dưới của anh. Đang ngồi thẫn thờ thì cấp dưới bỗng xuất hiện thù lù một đống khiến anh giật hết cả mình. Cấp dưới đưa Jae Sang một tập hồ sơ chất cao như núi và yêu cầu anh phải giải quyết tất cả trong vòng một tuần. Jae Sang lập tức bắt tay vào giải quyết hồ sơ tồn đọng. Nào là vụ án bà cụ giả điếc giam giữ chồng, nào là vụ hai vợ chồng ly dị kéo nhau tới phòng thẩm tra đánh nhau tơi bời hoa lá. Công tố viên đứng bên cạnh cũng bị túm tóc tạt tai tát tới tấp. Còn có cả vụ ông anh định dùng xê sủi giả vờ sùi bọt mép để trốn tội. Jae Sang cũng hạn hán lời với những trường hợp 3 chấm như này. Sion đang đứng nói chuyện cùng đồng nghiệp thì một gã đàn ông nhìn mặt không mấy tốt đẹp bước tới cà khịa. Biết ông sắp tham gia tranh cử chức thị trưởng, Sion mong sớm ngày gặp lại ông tại đồn cảnh sát. Cho dù là đến tuyên truyền hay là tới điều tra thì cô cũng rất mong được gặp ông tại đồn. Người đàn ông này tên Giang Do Sik, chủ tịch một tập đoàn tài chính. Lúc này bản tin cũng đưa tin chủ tịch Giang Do Sik đang đi thiện nguyện, đồng thời thông báo bản thân sẽ tham gia tranh cử. Sion đứng trước thư viện mặt căng như dây đàn nghe ngóng bản tin. Giang Do Sik đang đút cho một ông già ăn thì bị ông phun cháo vào người. Trước máy quay, Giang Do Sik tỏ ra ân cần chăm sóc ông, thế nhưng sau lưng lại đánh ông lão lên bờ xuống ruộng. Bên này Jae Sang cũng đã tới nơi mình gặp nạn. Anh cho rằng nơi này đã khiến anh tới thế giới này thì cũng có thể giúp anh quay trở về. Vốn định chạy ra giữa đường để mặc cho xe đâm nhưng khi chiếc xe chuẩn bị lao tới, Jae Sang lại co giò bỏ chạy. Đã vậy còn trách mắng tài xế suýt chút nữa thì hãm hại mình. Sau đó Jae Sang cùng đồng bọn được triệu tập tới văn phòng công tố để giải quyết một vụ án mất tích. Nạn nhân là một cô gái tên Jung Mi. Vài ngày trước Jung Mi ra ngoài tản bộ rồi không thấy quay trở lại. Bọn họ có nhiệm vụ phải tìm thấy Jung Mi nội trong một ngày. Cả đám liền kéo nhau tới nhà Jung Mi để điều tra tình hình. Tại đây bọn họ đã gặp ông bố khiếm thị cùng cô bạn thân của Jung Mi. Trong quá trình điều tra, cô bạn thân luôn giành quyền trả lời khiến Jae Sang cảm thấy có điều gì đó sai. Anh lập tức vào trong nhà quan sát để tìm manh mối. Cô bạn thân thấy vậy liền mang theo khuôn mặt lo lắng lò dò theo sau Jae Sang. Khi mọi người ra về, Jae Sang quyết định hẹn cô bạn thân của Jung Mi tới quán cà phê gần đó nói chuyện riêng. Tới nơi, cô bạn thân liền nói ra một loạt những công việc cực khổ Jung Mi đã và đang làm.
Dung Mi phải làm như trâu như bò cũng chỉ vì trả nợ thay bố mình. Và một ngày trời trong xanh gió mát lành, một đám côn đồ chuyên đòi nợ thuê đã tới tận nhà bắt Dung Mi trả một khoản nợ lớn vốn không thuộc về cô. Chúng còn lẽo đẽo đi theo Dung Mi tới chỗ làm quậy đục nước khiến cô liên tục bị đuổi việc. Cảnh sát bên này cũng đi điều tra xem Dung Mi là người như thế nào. Thế nhưng mỗi nơi họ lại nhận được một đáp án khiến cảnh sát cũng phải hoang mang tột độ. Sau đó mọi người gọi bố Dung Mi tới thuyết phục ông làm phẫu thuật mắt. Mặc cho cảnh sát khuyên rát cổ mỏi miệng, ông cũng muốn đợi con gái quay về rồi mới làm phẫu thuật. Lúc này Jae Sang bỗng bóc mẽ sự thật. Thật ra Dung Mi đã bỏ nhà ra đi để lại bố già một thân một mình vì khoản nợ siêu to khổng lồ. Bởi vì không chấp nhận được sự thật bị con gái bỏ rơi cho nên ông bố mới cố tình dàn dựng chuyện Dung Mi mất tích để cảnh sát vào cuộc giúp mình tìm kiếm con gái. Bị nói trúng tim đen, bố Dung Mi liền dãy đành đạch nhìn vô cùng giả chân. Jae Sang tức giận mắng cảnh sát không phải thám tử miễn phí mà giúp ông tìm người. Sau đó Sion đã tới an ủi bố Dung Mi giúp ông bình tĩnh hơn. Buổi tối Jae Sang nhận được thông báo bệnh tình của cấp dưới có tiến triển rất tốt, có thể sẽ tỉnh lại trong vòng 3 ngày tới. Jae Sang vô cùng vui mừng vì cho rằng khi cấp dưới tỉnh lại cũng là lúc anh được trở về thế giới thực. Đang vui thì Sion vào chửi cho anh một trận vì tội quên đón con. Hai người vội vàng chạy tới trường học, chỉ thấy cô con gái đang khóc như mưa, than thân trách phận bản thân số khổ. Về tới nhà, cô bé còn khoanh tay như bà cụ non tuyên bố từ giờ sẽ không nói chuyện với Jae Sang. Nhưng nghe Sion nói Jae Sang sẽ đọc cho nghe 10 cuốn truyện, cô bé lập tức thay đổi quyết định. Ngày hôm sau, Sion nhận được thông báo cảnh sát phát hiện một cánh tay bị ném trong thùng rác. Cảnh sát cho rằng đó là tay của Dung Mi vì bàn tay có đeo chiếc nhẫn Dung Mi thường hay đeo. Sau đó cảnh sát nhận được tin vợ cũ của bố Dung Mi đột nhiên quay lại đăng ký làm phẫu thuật cho ông. Sion cùng đồng nghiệp lập tức tới bệnh viện nói chuyện với bà ta. Trong lúc khóc lóc ỉ ôi, bà lỡ miệng nói nếu bố Dung Mi biết con gái mình đã bị chặt đứt cánh tay phải thì phải sống sao. Sion lập tức cảm thấy nghi ngờ vì cô chưa đề cập đến chuyện Dung Mi bị chặt đứt tay trái hay tay phải. Về tới văn phòng, Sion lập tức cho điều tra thông tin về vợ cũ bố Dung Mi. Sau khi điều tra, cảnh sát phát hiện bà từng có tiền án lừa đảo chuyên nghiệp. Bà đã tiếp cận hai bố con Dung Mi trong một chuyến hoạt động phúc lợi xã hội. Sau đó Dung Mi đã mua bảo hiểm có giá trị bồi thường lên đến 600 triệu. Mọi người đều đổ dồn sự nghi ngờ vào bà, nhưng Jae Sang lại cho rằng cả nhà ba người họ đang cố tình tạo ra vụ án này. Sau khi kết thúc cuộc họp, cảnh sát lập tức cử người đi điều tra thêm manh mối. Cuối cùng họ phải ra về tay trắng. Bên này, chủ tịch tập đoàn tài chính Giang Do Sik cũng mời tới một anh luật sư có máu mặt. Dù chưa biết vụ việc nghiêm trọng như thế nào nhưng anh luật sư vẫn vui vẻ đồng ý. Sau khi bị Sion cho ăn hành, Jae Sang mang theo khuôn mặt thẫn thờ tới văn phòng. Jae Sang quỳ trên mặt đất khen sếp quả sáng suốt khi ly hôn liền bị ông đập cho một trận. Hai người đang cơm bạt thì Sion thông báo bà E Suk đã tìm được luật sư riêng. Tới nơi, Jae Sang ngơ ngác ngỡ ngàng phát hiện luật sư của bà E Suk lại chính là kẻ thù không đội quần chung với mình. Buổi thẩm vấn bắt đầu, bà E Suk từ chối trả lời tất cả các câu hỏi mà để cho luật sư của mình trả lời thay. Jae Sang ở ngoài biết không thể thu thập được gì bèn đi vào cảnh cáo bà E Suk đừng quá trông mong vào đám luật sư này. Sau cùng bà cũng chỉ là người bị lợi dụng mà thôi. Ra khỏi phòng thẩm vấn, ai nấy đều khó chịu vì chưa điều tra được gì đã phải thả người. Jae Sang cho rằng vụ án này quy mô tưởng không lớn mà lại lớn không tưởng. Được văn phòng luật sư lớn nhất nhì Hàn Quốc đứng ra biện hộ thì biết rồi. Sau đó Jae Sang tới tìm một chàng trai trẻ đeo kính dày cộp đề nghị cậu tham gia vào tổ công tố để điều tra vụ án này. Thế nhưng chàng trai trẻ này lại co giò chạy như ma đuổi vì không thích phải làm việc với người đã tống cậu vào tù. Lúc này Jae Sang mới biết chính anh là người đã khiến cậu ta phải ngồi tù chân kiến. Ở thế giới thực, Jae Sang đã chạy trắng án giúp chàng trai trẻ, còn ở đây thì hoàn toàn ngược lại. Đêm đó, Jae Sang thuyết phục chàng trai trẻ tới một quán bar nơi mà các luật sư cũng như phóng viên thường xuyên lui tới để giao dịch ngầm. Anh muốn cậu ta ăn trộm băng ghi hình ở đó, sau đó cắt ghép để làm thông tin dẫn dắt Giang Cư Mận. Sau đó tin tức về cuộc giao dịch giữa văn phòng luật sư và phóng viên đã được chiếu trên bản tin. Nhìn thấy bản tin được phát sóng trên TV, Giang Do Sik tức ói máu. Vì không muốn ảnh hưởng tới việc tranh cử của mình, Giang Do Sik đã gọi điện đe dọa luật sư phải giải quyết ổn thỏa chuyện này. Trong cuộc họp của tổ điều tra, cảnh sát cho rằng Dung Mi đã bị bán cho bọn buôn bán nội tạng vì nhóm máu của cô thuộc nhóm máu hiếm. Sau đó cả đám chia nhau tới những nơi Dung Mi từng làm việc để điều tra. Trong khi đó, đội trưởng cùng anh Mập sẽ đi tới chỗ bọn đòi nợ thường xuyên quấy nhiễu Dung Mi. Vào đến nơi chưa nói được mấy câu, hai bên đã lao vào tẩn nhau bôm bốp như thị nở giã gạo với Chí Phèo. Thấy tên cầm đầu bỏ chạy, tổ trưởng lập tức đuổi theo hắn tới tận xe. Khi tên cầm đầu nghĩ bản thân sắp thành công cao chạy xa bay thì xe lại không di chuyển. Hóa ra anh cảnh sát trẻ được cử ở dưới canh chừng đã tháo bánh xe của hắn. Xe đã bị tháo mất bánh thì có mà chạy đàng trời. Jae Sang cùng Sion cũng đã tới nơi trước kia Dung Mi từng làm việc. Hai cô gái làm việc ở hộp đêm cũng xác nhận Dung Mi đã từng làm việc tại đây. Hóa ra Dung Mi cũng không đàng hoàng tử tế như những gì cô bạn thân đã kể. Hai cô gái ở hộp đêm cũng cho biết bọn xã hội thâm chuyên đòi nợ thuê thường xuyên tới tìm Dung Mi. Không muốn bố mình gặp chuyện không may nên Dung Mi luôn ra sức bảo vệ bố mình. Không những vậy, Dung Mi thường xuyên phải nhặt nhạnh lại thức ăn thừa của hộp đêm. Nghe đến đây, hai người đau lòng không thôi. Sau khi tập hợp tất cả thông tin thu thập được, Sion cho rằng chủ tịch Giang Do Sik là người đứng sau bảo kê tất cả mọi chuyện, bởi vì mọi manh mối có liên quan đều có dính dáng tới viện phúc lợi của ông. Không những vậy, con trai của đại diện Đảng Dân Chủ sắp có một cuộc phẫu thuật tim mà vẫn chưa có ai hiến tặng. Chính vì vậy, Giang Do Sik mới tổ chức khám sức khỏe miễn phí ở khắp mọi nơi để tìm ra người có nhóm máu thích hợp. Thật không may khi Dung Mi lại là người được chọn. Giang Do Sik muốn nhắm chắc trong tay tấm vé đắc cử nên đã đứng ra tiếp tay cho đại diện Đảng Dân Chủ. Lúc này Jae Sang cùng đồng bọn mới ngộ ra vấn đề.
Cảnh sát lập tức cắt cử người theo sát bà E-suk, một trong những nhân chứng quan trọng vì lo sợ bà sẽ gặp nguy hiểm. Trên đường về, bà E-suk phát hiện có người lẽo đẽo đi theo sau mình. Bà cố chạy về phía trước thì lại có một tên khác chặn đầu. Chúng lôi bà vào ngõ định xử lý bà tại đây, nhưng bà E-suk đã dùng bộ nhá của mình xử lý hai tên rồi đánh bài chuồn. Cũng may mà nhóm Seon đã kịp thời tới nơi giải cứu bà. Luật sư của Jang Do-sik nghe tin lập tức tới hỏi chuyện bà E-suk bị tấn công có liên quan đến ông không thì ông sống chết không nhận. Cũng đúng thôi, bởi Jae-sang mới là người thuê người giả làm kẻ xấu tấn công E-suk để bà ta biết mà sợ. Về tới văn phòng công tố, bà E-suk đã cầu xin Jae-sang giúp bà bảo toàn tính mạng. Lúc này bà E-suk cũng tự nguyện khai ra những người có liên quan, trong đó có cả mục sư Park. Mục sư Park đã kêu bà tiếp cận bố con Jung-mi để canh chừng ngăn không cho Jung-mi chạy mất lúc nào không hay. Sau đó ông ta còn gặp riêng Jung-mi để khuyên cô bé bán nội tạng cho mình. Sau khi nhận được lời khai của bà E-suk, cảnh sát lập tức cử người đi bắt giữ luật sư Park. Trong khi đó, Jae-sang cùng Seon sẽ tới điều tra bệnh viện nơi tiếp nhận phẫu thuật lấy tạng. Tại bệnh viện, hai người trực tiếp điều tra đại biểu Đảng Dân Chủ cùng bác sĩ bệnh viện. Seon khẳng định sẽ cho hai người đi tù mọt gông, không quên chúc con trai đại biểu sẽ có cái kết bi thảm vì bố nó đã sát hại con nhà người ta. Khi mọi chuyện được phơi ra ánh sáng, ca phẫu thuật của bố Jung-mi cũng đã hoàn thành. Lúc này tổ trưởng mới nói cho hai người biết người hiến giác mạc cho bố Jung-mi chính là Jung-mi chứ không phải ai khác. Seon ngập ngừng muốn nói cho ông biết chuyện của Jung-mi, nhưng ông cũng phần nào đoán ra được sự tình. Nghe ông tâm sự, Seon không kìm được nước mắt. Những người đứng bên ngoài nước mắt cũng đã chảy thành sông. Sau khi những người có liên quan bị triệu tập tới đồn cảnh sát để điều tra, chủ tịch Jang Do-sik đã cho người đi xử lý họ vì không muốn liên lụy tới việc tranh cử. Ngày hôm sau, Jae-sang cùng Seon tới nghĩa trang thăm viếng một bé gái. Seon liên tục nói anh trai cô phải chịu tội giết người. Nghe cô nói vậy, Jae-sang vô cùng tò mò nhưng lại không dám hỏi. Lúc này Jae-sang bỗng nhận được điện báo cảnh sát đã tìm thấy xác của đại diện Đảng Dân Chủ. Tới nơi, cảnh sát còn báo cho Jae-sang biết tin bà E-suk cũng đã đi chầu Diêm Vương do dị ứng thức ăn. Nghe xong, Seon lập tức cho rằng chủ tịch Jang Do-sik chính là chủ mưu của chuỗi vụ việc này. Sau đó, Seon đã đích thân tới tận chỗ của chủ tịch Jang để làm ầm lên. Tại đây, Seon hùng hổ tuyên bố chính chủ tịch Jang là người có liên quan tới đường dây buôn bán nội tạng. Nếu chủ tịch Jang đắc cử thị trưởng thì thành phố này hẳn sẽ thối nát hơn bao giờ hết. Mặc cho Seon có mắng chửi dè bỉu như thế nào, Jang Do-sik vẫn cứ trơ cái mặt ra không thèm để tâm tới lời nói của cô. Đã vậy, chủ tịch Jang còn hỏi Seon có làm cảnh sát được mãi không hay cũng sẽ trở thành một cái xác không hồn được người ta tìm thấy. Về tới văn phòng công tố, Jae-sang lập tức hỏi tổ trưởng về anh trai của Seon. Jae-sang mượn lý do mất trí nhớ tạm thời để tổ trưởng kể cho anh nghe về anh trai vợ. Năm xưa khi thành phố muốn xây dựng lại cơ sở hạ tầng, mâu thuẫn giữa người dân và chủ tịch Jang Do-sik vô cùng gay gắt. Mặc cho người dân có phản đối, chủ tịch Jang cũng bỏ ngoài tai. Anh trai Seon đứng lên phát biểu cũng đã bị chủ tịch Jang ghi thù. Khi đó anh trai Seon đang làm bác sĩ trong một viện bảo trợ trẻ em. Vào một ngày đẹp trời, Seon tới thăm viện bảo trợ thì thấy mọi thứ nơi này đều hoang tàn đổ nát. Vào tới nơi, cô thấy anh trai mình đang ngồi thu lu một góc. Hỏi mới biết chủ tịch Jang đã cho người tới quậy đục nước chỗ này để uy hiếp anh. Anh còn dặn dò Seon nếu anh xảy ra chuyện chẳng lành thì nhất định phải điều tra chủ tịch Jang đầu tiên. Trên đường về, Seon bắt gặp một người mặc đồ đen lén la lén lút. Seon xông lên quyết sống mái với hắn một phen, nhưng tên mặc đồ đen đã cầm chậu hoa đập vào đầu cô rồi đánh bài chuồn. Bước vào bên trong viện phúc lợi, trước mắt Seon đâu đâu cũng là máu. Toàn bộ đám trẻ trong viện phúc lợi đều đã ngỏm củ tỏi. Seon sợ hãi chạy ra ngoài, nhưng cô vừa ra tới nơi căn phòng đã phát nổ. Trở về nhà, Jae-sang vừa nhớ lại câu chuyện Seon đã từng trải qua, vừa đau lòng liếc nhìn vợ đang cặm cụi rửa bát. Tin tức buổi sáng đang đưa tin về một dược sĩ nổi tiếng có tên Bin-u. Bin-u vừa đặt chân xuống sân bay, chủ tịch Jang đã ra đón tay bắt mặt mừng, cứ như hai người thân thiết lắm, thân thiết vừa. Nhưng sự xuất hiện của chủ tịch Jang khiến Bin-u không vui cho lắm. Jang Do-sik vẫn không biết điều, không ngừng làm màu làm mè trước mặt phóng viên. Bên này, Jae-sang vừa mới tới văn phòng thì cơ thể anh đột nhiên cứng đờ. Trong đầu anh đột nhiên xuất hiện hình ảnh cơ thể anh ở thế giới thực đang phải tiến hành phương pháp sốc điện. Jae-sang đau đớn ôm ngực ngã quỵ xuống nền đất lạnh. Mở mắt ra, Jae-sang đã thấy mình nằm trong bệnh viện. Bác sĩ chẩn đoán Jae-sang bị ngất do làm việc quá độ, đồng thời khuyên anh về nhà nghỉ ngơi cho khỏe. Khi biết mình đang ở cùng bệnh viện với cấp dưới, Jae-sang lập tức tới thăm anh ta. Trước cửa phòng bệnh, vợ cấp dưới báo cho Jae-sang biết tin cấp dưới của anh có khả năng cao sẽ trở thành người thực vật. Nghe vậy, Jae-sang lo lắng bản thân ở thế giới thực cũng gặp phải vấn đề tương tự. Lúc này, một bà mẹ đang đứng dưới cơn mưa chờ con gái đi học về. Trên đường về, cô bé vô tình gặp một người đàn ông mặc đồ đen, trên tay xách một cái túi đựng một chiếc búa. Hôm sau, nhà Jae-sang và Seon phải tiếp đón một vài vị khách quý. Đúng lúc này, hai người nhận được điện báo của cảnh sát. Cảnh sát đã phát hiện thi thể của một nữ sinh giữa bãi đất trống. Thủ pháp giết người của hung thủ giống hệt vụ án giết người hàng loạt tại viện bảo trợ trẻ em năm xưa. Đại đa số cảnh sát đều cho rằng hung thủ của hai vụ án này cùng là một người. Sau khi đến nhà nạn nhân điều tra, cảnh sát phát hiện khu nhà nạn nhân cùng mẹ đang sinh sống nằm trong diện quy hoạch để xây dựng phòng nghiên cứu. Thế nhưng hai mẹ con không còn chỗ nào để đi nên không chịu di rời. Trước đó, chủ tịch Jang cũng đã đích thân tới tận nơi mắng chửi hai mẹ con họ cay nghiệt. Nghe vậy, phía cảnh sát cũng dần hiểu ra vấn đề. Seon bỗng nhớ lại vụ án năm xưa của anh trai mình. Năm đó khi cảnh sát điều tra chủ tịch Jang, ông ta còn xúc phạm anh trai Seon khiến cô phát điên. Bên này, Jae-sang tới văn phòng luật sư nói ra những điều khiến anh luật sư không ngờ đến. Thấy Jae-sang đã không còn dễ nhằn như xưa, anh luật sư liền lấy ra bản hợp đồng có lợi cho cả đôi bên. Jae-sang nghĩ rằng nếu anh không thể quay trở về thì anh phải thay đổi chất lượng sống ở đây.
Tại văn phòng, trưởng phòng đang trách mắng mọi người không quản lý tốt hiện trường, khiến đoạn video người nhà nạn nhân bị tấn công lan truyền khắp cõi mạng. Lúc này tất cả mọi nghi ngờ đều đổ dồn về phía Suho, anh trai của Seon, bởi vì năm xưa anh bỗng biến mất trong vụ thảm án. Seon lại cho rằng chuỗi vụ án này đều liên quan tới chủ tịch Giang vì những nơi xảy ra án mạng đều nằm trong kế hoạch thi công công trình của ông. Jae Sang đang mải mê suy nghĩ về lời mời gọi hấp dẫn của anh luật sư thì bị trưởng phòng gọi giật ngược trở lại. Lúc này Jae Sang bỗng nói anh muốn từ chức, khiến những người có mặt đều ngơ ngác ngỡ ngàng. Đồng nghiệp hỏi dò Seon về quyết định của Jae Sang nhưng cô cũng đâu có biết gì. Seon mở tin nhắn của Jae Sang ra xem mới thấy tin nhắn anh luật sư chốt kèo với chồng mình. Tổ trưởng đồng ý sẽ để Jae Sang thôi việc sau khi anh giải quyết ổn thỏa vụ án lần này. Về tới nhà, vợ chồng Jae Sang lại cãi nhau một trận tơi bời hoa lá. Jae Sang đã quá chán ghét cuộc sống nghèo khổ như hiện tại. Seon nghe chồng nói vậy thì vô cùng buồn. Cô không ngờ chồng mình có thể nói ra những lời như vậy. Hôm sau, mọi người đang ở hiện trường tìm kiếm manh mối thì nhận được tin một công tố viên đang mở họp báo công khai tin tức về vụ án. Quay trở về thì thấy Jae Sang đang đứng trên bục tuyên bố sẽ tìm bằng được hung thủ. Seon trách Jae Sang mọi chuyện còn chưa đâu vào đâu mà anh đã dám công khai danh tính người nhà nạn nhân. Thế nhưng Jae Sang lại muốn lợi dụng truyền thông để thu thập tin tức có liên quan. Nhận được tình báo từ một bà chủ nhà hàng, mọi người lập tức kéo nhau tới đó. Bà chủ nhà hàng cho biết tối hôm đó bà đã thấy 3 chiếc ô tô đen dẫn theo một cô gái đi vào công trường. Trời sinh bản tính tò mò, bà lập tức bám đuôi theo sau. Tới nơi bà thấy một đám đàn ông cao to đánh đập một cô gái vô cùng dã man. Không những vậy, bà còn thấy sự xuất hiện của chủ tịch Giang tại hiện trường. Cảnh sát muốn trích xuất camera nhưng bà chủ nhà hàng cho biết xung quanh đây không có camera. Sau khi báo cáo tình hình, Jae Sang liền kêu mọi người đi ngụy tạo điều tra. Seon nghe mà tức ói máu. Tối đó hai vợ chồng dẫn con gái đến khu vui chơi. Trong lúc nói chuyện ở bên ngoài, Seon thắc mắc vì sao Jae Sang đột nhiên thay đổi đến chóng mặt như vậy. Bây giờ anh đã trở thành một con người xấu xa, nói năng vô trách nhiệm hơn xưa rất nhiều. Jae Sang cho rằng áp lực gia đình anh đang gánh trên vai khiến con người anh thay đổi như vậy. Anh còn lo lắng Seon sẽ phải sống vất vả khi không có anh ở bên. Con gái nghe bố nói vậy lại tưởng bố muốn bỏ rơi mẹ con mình, liền lăn ra dãy đành đạch giữa khu vui chơi. Jae Sang sợ hãi bế con gái rời đi trước ánh mắt dò xét của biết bao người. Hôm sau, mọi người tới công ty của Giang Do Sik điều tra vì vụ án gây tai nạn rồi bỏ trốn có liên quan đến ông. Chủ tịch Giang lại một lần nữa nhắc tới vụ án năm xưa của Suho khiến Seon rất điên tiết. Cũng may mà anh đồng nghiệp ngồi bên đã giữ cô lại. Tổ trưởng cũng không quên cà khịa chủ tịch Giang, đồng thời hứa sẽ bắt hung thủ phải quỳ gối xin lỗi trước truyền thông. Mọi người đang ngồi trong văn phòng bàn bạc thì một đám giám sát viên tới báo có người tố cáo Seon. Vì vậy Seon cần phải phối hợp điều tra quan hệ giữa cô và anh trai Suho của mình. Lúc này sếp mới biết quan hệ giữa Suho và Seon. Ông lập tức triệu tập tổ trưởng cùng Jae Sang tới trách mắng vì đã giấu ông suốt thời gian qua. Ông còn nói Seon sẽ bị cắt chức tạm thời cho tới khi kết thúc thời gian giám sát. Không những vậy, Seon còn có thể bị tố cáo tội cố ý cản trở người thi hành công vụ vì đưa ra lời khai giả. Jae Sang liền gọi điện cảnh cáo anh luật sư không được động vào vợ mình. Jae Sang cũng bắt đầu tuyên chiến với luật sư. Anh cho người lấy trộm thẻ nhớ trong camera hành trình trên xe chủ tịch Giang để làm bằng chứng phạm tội. Thế nhưng khi xem đoạn video thì lại không phát hiện nạn nhân mà lại là một cô gái khác. Cùng lúc đó, tổ trưởng đưa cho mọi người bằng chứng mới. Anh đã xác nhận được thông tin của kẻ tình nghi, nhưng khi cảnh sát tới nhà kẻ tình nghi thì nơi đây đã không một bóng người. Cảnh sát còn phát hiện những lọ thuốc giống với chứng cứ năm xưa họ đã thu thập được trong vụ án của Suho. Jae Sang cầm lọ thuốc trên tay, chợt nhớ ra tại thế giới thực Seon từng mang lọ thuốc giống vậy tới nhờ anh điều tra. Thế nhưng vụ án đó đã kết thúc, Jae Sang đành nói dối rằng không có ai sử dụng loại thuốc đó. Nghe vậy Seon liền thất vọng quay trở về. Tới văn phòng, Jae Sang bỗng nghe thấy tiếng Seon nói chuyện với cấp dưới. Seon đã tìm được manh mối mới cho vụ án lần này. Sau khi xem lại đoạn video được lan truyền trên mạng, Seon nhận thấy góc quay có vấn đề nên đã tiến hành phân tích góc quay. Sau khi nghe Seon phân tích, Jae Sang chợt nhớ chị gái của nạn nhân mắc hội chứng co giật. Cảnh sát cho rằng chính chị gái của nạn nhân là người đã quay lại đoạn video đó. Cảnh sát lập tức tới nhà tìm cô chị gái nhưng cô đã cao chạy xa bay. Nghe tin, mẹ nạn nhân vô cùng ngạc nhiên. Bà cho rằng kẻ tình nghi chính là người chú thân thiết với cô con gái lớn. Sau khi sự việc không may xảy ra, có rất nhiều người gửi tiền viện trợ cho nhà bà và cô chị gái đã quản lý thay mẹ. Cảnh sát cho rằng kẻ tình nghi đã lợi dụng cô chị gái để chiếm đoạt số tiền viện trợ siêu to khổng lồ kia. Tại đây, cảnh sát còn tìm thấy một lọ thuốc mê giống với mẫu thuốc tìm thấy trên người nạn nhân. Cảnh sát cho rằng người tiếp theo bị sát hại chính là cô chị vì hung thủ đã đạt được mục đích. Seon cho rằng hung thủ sẽ ra tay làm điều ác tại công trường. Cảnh sát lập tức kéo bầy kéo cánh tới công trường điều tra. Tới công trường, cảnh sát đã thấy hung thủ đang lởn vởn ở đó. Thấy vậy, cảnh sát liền chơi trò mèo đuổi chuột với hung thủ. Cảm thấy bản thân đã không còn đường lui, hung thủ liền nói ra những điều vô cùng kỳ lạ, sau đó tự mình đi chầu Diêm Vương. Những người có mặt đều ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa. Cô chị cũng đã ra đi mãi mãi. Sau khi nhận xác con gái, bà mẹ ra ngoài không ngừng gào khóc trước mặt phóng viên. Seon đột nhiên phát hiện bà mẹ mặc áo trái trong khi mới trước đó bà ta còn mặc áo bình thường. Trở về văn phòng công tố, mọi người họp lại với nhau nói ra những điểm đáng nghi của bà mẹ. Mọi sự nghi ngờ bỗng chuyển về phía bà mẹ. Cậu nhân viên trẻ còn cho mọi người xem những bình luận ác ý trên mạng. Một số người cho rằng nhìn bà mẹ khóc lóc vô cùng giả chân. Có người còn cho rằng bà mẹ từng dùng danh nghĩa y tá để lừa đảo chiếm đoạt tiền hỗ trợ của rất nhiều trẻ em. Ban đầu sếp còn không cho mọi người điều tra vì manh mối không rõ ràng, nhưng nghe mọi người phân tích cũng khá hợp xử lý. Cuối cùng sếp quyết định chuyển hướng điều tra sang bà mẹ.
Buổi tối nằm trên giường, Seon không tài nào chợp mắt nổi. Cô luôn trăn trở vì đã không điều tra được vụ án của anh trai năm xưa. Jae Sang nhẹ nhàng an ủi Seon không cần cố tỏ ra mạnh mẽ. Nghe chồng nói vậy, Seon ôm chầm lấy anh bật khóc nức nở. Ngày hôm sau, Jae Sang được anh luật sư cùng chủ tịch Giang hẹn gặp mặt nói chuyện riêng. Chủ tịch Giang muốn chiêu mộ Jae Sang tới làm việc cho mình. Chỉ cần Jae Sang đồng ý, anh sẽ được chia phần trăm cao chót vót. Vậy nếu Jae Sang không đồng ý thì sao? Chủ tịch Giang uy hiếp Jae Sang nếu anh không đồng ý thì ông sẽ cho con gái anh thấy cảnh không nên thấy. Đang suy nghĩ mông lung thì đồng nghiệp bỗng gọi điện báo tin bọn họ đã tìm được người bình luận ác ý về bà mẹ trên mạng xã hội. Người này nói bà mẹ khi xưa là một người rất tận tâm trong công việc. Bà còn sẵn sàng hút nước mũi bằng miệng giúp những đứa trẻ thông đường thở. Nhưng rồi những đứa trẻ đó đều ngỏm củ tỏi mà không rõ lý do. Còn có lần người này nhìn thấy bà mẹ đứng trong nhà vệ sinh học cách khóc sao cho thật chân. Sau khi nhận được báo cáo bệnh viện vì không muốn sự việc dùng beng nên đã đuổi việc bà. Sau đó mọi người đã cùng nhau ngồi lại phân tích những manh mối họ đã thu thập được. Họ phát hiện bà mua rất nhiều sữa bột nhưng bệnh viện nơi bà đang làm việc lại không có đứa trẻ nào cả, chỉ có duy nhất đứa con nuôi bà đang chăm sóc. Không những vậy, cô bé còn bị dị ứng với những thứ được làm từ sữa. Jae Sang cho rằng mục tiêu tiếp theo của bà là đứa con nuôi bà đang chăm sóc. Không những vậy, bà còn thường xuyên khóc lóc trên mạng xã hội nhằm lấy được sự thương cảm từ mọi người. Bên này, sau khi kết thúc buổi phát trực tiếp, bà cố tình bơm sữa vào người đứa trẻ khiến cô bé sợ hãi vô cùng vô cực. Sau đó bà lại chạy ra ngoài gào khóc nếu cô bé xảy ra chuyện thì bà biết sống làm sao để thu hút sự chú ý của mọi người. Cùng lúc đó, một phóng viên của đài truyền hình vạch trần mặc dù bà biết cô bé bị dị ứng sữa nhưng vẫn cho cô bé uống sữa mua tại cửa hàng. Lúc này mọi người mới nhận ra bà đang cố ý làm như vậy để mọi người thương cảm mà hỗ trợ nhiều tiền hơn. Ngay sau đó xe cảnh sát cũng đã tới nơi. Bà lập tức đứng bật dậy với khuôn mặt sợ hãi hoảng loạn, không còn kêu gào thảm thiết nữa. Mặc dù đã nhận được lệnh bắt giữ nhưng bà vẫn cố tình bao biện. Hết cách, cảnh sát đành đưa cho bà xem đoạn video. Hóa ra anh hacker của đồn cảnh sát đã hack máy tính của bà rồi bật phát trực tiếp mà bà không hề hay biết. Mọi người đã chứng kiến toàn bộ những hành động xấu xa bà đối xử với cô con gái nuôi. Đây cũng chính là bằng chứng chống lại bà trước tòa. Tại phòng thẩm vấn, Jae Sang liên tục chỉ trích bà khiến bà như phát điện. Sáng hôm sau, anh luật sư lại gọi điện nhắc nhở Jae Sang về lời mời gọi của chủ tịch Giang. Jae Sang cần phải có câu trả lời cho chủ tịch Giang trước 5 giờ chiều. Sau một hồi suy nghĩ tới con gái cùng những lời đe dọa của chủ tịch Giang, Jae Sang cũng đã có quyết định của riêng mình. Tại sở cảnh sát, bà mẹ đang ngồi ăn cơm mà cảm thấy khó chịu vì chiếc còng số 8. Thấy vậy, một anh cảnh sát đã tháo còng tay cho bà, sau đó vứt súng vào ngăn kéo rồi quay người bỏ đi. Nhân lúc không ai để ý, bà đã lấy súng rồi bắt một người phụ nữ làm con tin để trốn khỏi đồn cảnh sát. Sau khi trốn ra ngoài, bà đã bắt được con gái của Seon. Bà còn gọi điện cho Jae Sang uy hiếp rằng bà sẽ xử lý con gái của anh trong vòng nửa tiếng nữa, khiến Jae Sang như phát điên. Sau khi xác định được vị trí gây án của bà, toàn bộ cảnh sát và công tố viên đã đánh xe tới đó. Khi mọi người chạy tới nơi cũng là lúc bà chuẩn bị ra tay tiễn con gái Jae Sang về nơi chín suối. Jae Sang đánh lạc hướng rồi ra hiệu cho tổ trưởng cùng động đội bắn vào chân bàn khiến bà đập hụt. Bà đang cầm búa lao lên định đập thêm một lần nữa thì Seon đã đấm bà ta thành kẻ có máu mặt. Cuối cùng kẻ ác cũng bị tóm. Seon cùng Jae Sang cũng đã thành công giải cứu cô con gái bé nhỏ. Sau khi trải qua nguy hiểm, Jae Sang đã dành thời gian cho gia đình nhiều hơn. Sáng hôm sau, đang ngồi trong nhà vệ sinh ở công ty, Jae Sang bỗng nghe thấy hai cấp dưới của mình nói chuyện. Lúc này Jae Sang mới biết anh không còn bị chủ tịch Giang làm phiền vì đội trưởng đã giúp anh một tay. Đang đứng trong phòng mông lung suy nghĩ về những gì bản thân mới nghe được thì cô thư ký lao như thiêu phân vào báo tin toàn bộ cảnh sát đang đi thực hiện nhiệm vụ đều bị hung thủ dùng dao đâm nên đã nhập viện tập thể. Jae Sang nhớ ra ngày hôm nay Seon cũng đi thực hiện nhiệm vụ, liền 3 chân 4 cẳng chạy tới bệnh viện xem xét tình hình. Tới phòng bệnh thấy Seon nằm bất động trên giường bệnh, Jae Sang liền bật khóc như một đứa trẻ. Đang xúc động thì Jae Sang lại thấy Seon ngáy như khò khò. Seon bật dậy nói cô không bị thương mà người bị thương lại là anh đội trưởng, bởi trong lúc đánh nhau với tội phạm đội trưởng đã đỡ cho Seon một dao. Thấy Seon cùng đội trưởng cười cười nói vui vẻ, Jae Sang có chút khó chịu trong lòng. Bên này chủ tịch Giang cùng dược sĩ Bin U đang có một buổi phỏng vấn tại đài phát thanh. Từ thái độ của Bin U có thể thấy anh không thích buổi phỏng vấn này một chút nào. Sau khi kết thúc buổi phỏng vấn, chủ tịch Giang dẫn Bin U tới một bãi đất trống. Tại đây ông không ngừng chỉ trích Bin U đã vậy còn tát anh vài cái đau điếng. Ai mà có ngờ Seon cùng anh đội trưởng đã đi theo bọn họ từ bao giờ. Hai người trốn chui trốn lủi trong bụi cây chụp lại được những khoảnh khắc đáng kinh ngạc đó. Suýt chút nữa thì hai người đã bị phát hiện. Trong lúc hốt hoảng, Seon đã đánh rơi thẻ cảnh sát của mình trong bụi cây. Ngày hôm sau khi Jae Sang đưa con gái tới trường, cô giáo bỗng gọi anh lại trình báo vụ mất tích của một bé gái. Nhưng Jae Sang cho rằng nếu chỉ là nghỉ học thông thường thì cảnh sát không thể vào cuộc. Cô giáo lại cho biết vài hôm trước mẹ cô bé có nhắn tin xin nghỉ học, nhưng khi cô giáo đến nhà thì hàng xóm lại nói mẹ cô bé đã ra đi mãi mãi. Trong nhà có một người phụ nữ ở nhờ nhưng người phụ nữ đã dẫn theo cô bé chuyển đi nơi khác. Nghe vậy Jae Sang lập tức cử người tới kiểm tra. Bà chủ nhà cho biết trước đó mẹ cô bé đã đăng ký 5 gói bảo hiểm tử vong đứng tên mình là Suhi. Thế nhưng người thụ hưởng trên bảo hiểm lại là người phụ nữ ở nhờ tên Lee Ja Sung. Nghe nói trước khi mất, Suhi làm việc tại viện nghiên cứu của Bin U. Seon lập tức tới đó điều tra thêm manh mối. Đồng nghiệp của Suhi cho biết trước đây Suhi thấy Ja Sung đáng thương nên đã đưa tay cứu giúp, ai ngờ Ja Sung lại dựa dẫm ỉ lại vào Suhi. Sau khi biết Suhi sắp nghỉ việc tại công ty, Ja Sung đã đòi đi theo cô. Bởi vì quá tốt bụng nên Suhi đã dẫn Ja Sung theo.
Khi được hỏi về chỗ ở của Gia Sung trước khi gặp được Suhi, cô đồng nghiệp cho biết Gia Sung từng ở viện phúc lợi được tài trợ bởi chủ tịch Giang. Nghe cô đồng nghiệp nói vậy, Jae Sang cùng Seon liền đứng hình mất 5 giây. Sau khi điều tra hàng xóm xung quanh, đội trưởng cùng cấp dưới biết thêm thông tin Gia Sung thường xuyên bắt chước phong cách ăn mặc của Suhi. Nếu có người nhầm lẫn cô là Suhi thì cô mừng phát điên. Bên này chủ tịch Giang đã phát hiện chuyện Seon bí mật theo dõi ông. Lo sợ những chuyện xấu xa của mình sẽ bị phơi bày ra ánh sáng, chủ tịch Giang tức giận cử người đi xử lý Seon. Kể từ khi thấy Seon vui vẻ cười nói cùng tổ trưởng, Jae Sang luôn nghi ngờ vợ đang cắm sừng mình. Jae Sang đang ngồi điều tra hồ sơ vụ án thì Seon đi vào. Thấy Seon vừa nhận được tin nhắn đã quay người rời đi, Jae Sang lập tức theo đuôi vợ. Đập vào mắt Jae Sang là cảnh tượng Seon cùng tổ trưởng bước vào một căn nhà. Với bản tính tò mò to hơn con bò, Jae Sang đã đi theo hai người vào căn nhà. Jae Sang mới mở cửa bước vào, mọi người đã bắn pháo hoa chúc mừng. Jae Sang còn chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra thì mọi người nói đây là bữa tiệc nhỏ mừng thân chủ của anh được xuất viện. Mặt Jae Sang nghệt ra vì không biết thân chủ của mình là ai. Hóa ra cậu chính là người dính vào vụ bạo lực của Gong Min, sau đó bị Jae Sang chèn ép ở thế giới thực. Tại thế giới này, Jae Sang lại là người giúp cậu minh oan. Ngày hôm nay cậu muốn tổ chức bữa tiệc nhỏ này vì muốn cảm ơn Jae Sang. Ngày hôm sau, Jae Sang cùng Seon đã tới bệnh viện nơi xác nhận thông tin Suhi đã đi chầu Diêm Vương. Bác sĩ cho biết cơ thể Suhi không có dấu hiệu bất thường, thế nhưng đứa trẻ cùng người phụ nữ đi theo thì siêu cấp đáng ngờ. Cô bé liên tục gọi nhầm dì và mẹ nên đã bị người phụ nữ kia mắng té tát. Seon cho rằng Gia Sung đã bắt cô bé thay đổi cách xưng hô. Jae Sang cho rằng động cơ gây án của Gia Sung không chỉ là khoản tiền bảo hiểm khổng lồ mà còn là cuộc đời của Suhi. Nói đơn giản hơn thì là Gia Sung muốn thay thế Suhi. Bên này không hiểu vì chủ tịch Giang lại tức giận dùng mảnh thủy tinh uy hiếp Bin U. Chủ tịch Giang bóp chặt cổ Bin U rồi yêu cầu anh phải phục vụ ông hết mình. Bin U bỗng gọi chủ tịch Giang một tiếng bố. Anh cho biết một nửa dòng máu đang chảy trong người mình là của chủ tịch Giang. Chủ tịch Giang đương nhiên cũng biết sự thật phũ phàng này nhưng lại không muốn chấp nhận. Ông còn đá đều Bin U thấy Sang bắt quàng làm họ không đâu tự nhiên nhận ông làm bố. Bin U cũng đe dọa nếu chủ tịch Giang dám sát hại anh thì cả nước sẽ biết chuyện anh là con trai của ông. Sau khi văn phòng công tố bàn bạc về những thông tin thu thập được, sếp đã quyết định công khai thông tin của Gia Sung trên sóng truyền hình để cả nước tìm kiếm cô. Chủ tịch Giang vô cùng lo lắng về những lời uy hiếp của Bin U khi nãy. Chính vì vậy ông đã sai người hãm hại Bin U ngay trong đêm để tránh hậu quả về sau. Tại văn phòng công tố, ông sếp đang vui vẻ gọi điện cho con gái bỗng nhảy ngược lên khiến đồng nghiệp giật mình mà đổ cà phê lên máy tính. Cô đuổi theo sếp tính cho ông một trận lại không may đổ cà phê lên áo ông. Đồng nghiệp thấy vậy còn tưởng sếp bị đi ngoài té re. Đồng nghiệp đã tìm được người trước đó thường xuyên bạo hành Gia Sung. Không ngờ người đó lại là chồng cũ và anh trai chồng của Suhi. Điều này khiến mọi người vô cùng bất ngờ. Trong quá trình thẩm vấn, chồng cũ của Suhi cho biết hai người thường xuyên hành hung Gia Sung vì nhầm cô là Suhi. Anh ta còn luôn miệng nói rằng Suhi đã hủy hoại cả cuộc đời của anh. Suhi vì muốn kinh doanh mỹ phẩm mà đã lấy trộm con dấu của anh rồi đi vay một khoản tiền lớn. Có lần con gái còn nói cho anh biết chuyện mẹ và dì thường trang điểm và ăn mặc giống hệt nhau. Anh cho rằng Suhi đang muốn tạo ra một phiên bản giống hệt mình. Bên này, Jae Sang cùng Seon cũng tới nhà hát kịch điều tra bạn trai cũ của Gia Sung. Đạo diễn cho biết hai người từng rất yêu nhau nhưng sau một lần tới nhà Gia Sung, anh bạn trai đã tránh cô như tránh tả. Đạo diễn còn đưa cho hai người bức thư tay của Gia Sung. Lúc này cảnh sát cũng gửi cho Seon giấy gán nợ của Suhi. Seon bất ngờ nhận ra chữ viết tay của Suhi và Gia Sung rất giống nhau. Thấy vậy, Jae Sang liền cho đạo diễn xem bức ảnh chụp chung của Gia Sung và Suhi. Sau khi Jae Sang hỏi đạo diễn rằng ai mới là Gia Sung thật sự thì đạo diễn lại chỉ vào Suhi. Lúc này Jae Sang cũng đã hiểu ra vấn đề. Người muốn cướp đi cuộc đời của người khác chính là Suhi chứ không phải Gia Sung. Sau khi tiếp cận Gia Sung, Suhi đã lên kế hoạch biến Gia Sung thành một phiên bản khác của mình, sau đó luôn ra ngoài với thân phận của Gia Sung. Sau đó Suhi đã sát hại Gia Sung rồi sống dưới thân phận của cô nàng vì cho rằng không ai chú ý tới Gia Sung. Bên này, Suhi đang trói chặt người yêu của Gia Sung trên ghế cùng với túi đồ hành nghề chuẩn bị xử lý anh. Nghe anh ta gọi mình là Suhi, cô như phát điên không ngừng bóp cổ anh rồi nói mình chính là Gia Sung. Cô quỳ xuống xin anh yêu mình nhưng anh đâu có bị điên. Thấy cô cầm kim tiêm chuẩn bị ra tay làm việc xấu, anh vô cùng hốt hoảng. Lúc này cảnh sát cũng đã tìm tới nơi Suhi chuẩn bị gây án. Thấy cảnh sát, Suhi lấy mũi kim ra uy hiếp. Lúc này Suhi như phát điên gào thét trong đau đớn. Jae Sang liền khuyên Suhi phải nghĩ tới con gái còn quá nhỏ. Nghe vậy Suhi cũng dần bình tĩnh lại rồi hạ mũi kim xuống. Cảnh sát lập tức lao lên tóm gọn Suhi. Sau khi nhờ cô bạn thân điều tra về bệnh viện nơi chủ tịch Giang thường đến vào cuối tuần và không cho một ai đi theo, Seon quyết định một thân một mình tới đó điều tra. Seon đang ở trong phòng bệnh của một bệnh nhân thì chủ tịch Giang cùng người của mình bỗng xuất hiện khiến cô hoang mang lo lắng tột cùng. Nấp trong góc tối, Seon biết tin chủ tịch Giang muốn hãm hại bệnh nhân đó. Seon muốn tiến lại gần thêm một chút để nhìn cho rõ, lại không may gây ra tiếng động. Mục sư Park cùng người của chủ tịch Giang lập tức đi kiểm tra khắp các gian phòng. Seon trốn dưới gầm giường suýt chút nữa đã bị phát hiện. Cũng may chuông báo cháy vang lên cứu cô, một màn thua trông thấy. Seon vội vã chạy ra ngoài thấy đội trưởng đã chờ sẵn. Về tới đồn cảnh sát, Seon bị đội trưởng mắng một trận vì quá liều. Jae Sang đang ngồi ngoài sân thì Seon lê từng bước chân mệt mỏi về nhà. Seon mệt mỏi chạy tới ôm Jae Sang thật chặt. Jae Sang cũng nắm chặt tay Seon cảm ơn cô vì những khó khăn vất vả cô đã cùng anh trải qua. Jae Sang hứa sẽ cho Seon một cuộc sống hạnh phúc vì giấc mơ cuộc đời anh chính là cô. Cuối cùng hai người trao cho nhau một nụ hôn nồng cháy giữa sân. Ngày hôm sau, Seon được trao giải cảnh sát xuất sắc của năm.
Tối đến Jae Sang tặng Sion một đôi giày cùng một chuyến dã ngoại khiến Sion cảm thấy hạnh phúc vô bờ. Bên này thuộc hạ của chủ tịch Giang cũng báo tin Sion từng lởn vởn quanh bệnh viện. Sợ Sion sẽ phơi bày sự thật về mình ra ánh sáng, chủ tịch Park lập tức cử người tiễn Sion đi theo tiếng gọi của Diêm Vương. Tối đó đang ngồi ở nhà, Sion bỗng nhận được tin nhắn nặc danh. Người đó nói muốn cho Sion biết thông tin về người cô muốn điều tra. Đối tượng còn yêu cầu Sion phải tới điểm đã hẹn một mình. Sion cũng lần theo địa chỉ tới một căn nhà bị bỏ hoang. Vừa bước vào bên trong, Sion đã bị kẻ xấu tấn công. Sion tưởng hạ được hắn thì mọi chuyện cũng đã xong, nhưng một tên khác bất ngờ xuất hiện dùng gậy đánh Sion bất tỉnh nhân sự. Hắn giữ chặt Sion để một tên khác tiêm thuốc vào người cô, rồi cả hai kéo cô tới một căn phòng. Jae Sang ngủ dậy không thấy vợ đâu thì lo lắng vô cùng. Điện thoại của Sion cũng đã bị kẻ xấu tắt nguồn. Sau khi dò la được vị trí của Sion, Jae Sang lập tức lái xe tới đó. Tới nơi, Jae Sang chỉ kịp thấy vợ đang bị trói chặt trên ghế đã bị đánh ngất. Khi tỉnh dậy, hai người đang ngồi đối diện nhau. Tên mặc đồ đen lấy ra một chiếc búa lớn định đập thẳng đầu Sion. Sion vô cùng sợ hãi, còn Jae Sang không ngừng cầu xin hắn ta đừng làm liều, bởi vì chịu kích động quá lớn mà cơ thể anh ở thế giới thực bỗng tỉnh dậy. Khi tỉnh lại, Jae Sang nghĩ rằng mình vẫn còn ở thế giới song song. Sau khi nhìn thấy anh luật sư cùng cấp dưới của mình, Jae Sang mới nhận ra bản thân đã quay về thế giới thực. Đội trưởng cùng cấp dưới của mình đang thẩm vấn phạm nhân thì bỗng nhận được tin người dân phát hiện một thi thể lạ. Jae Sang chợt nhận ra những sự kiện xảy ra tại hai thế giới đều xảy ra tại một địa điểm cùng một thời gian. Tại thế giới song song, Sion đang bị hại, liệu có khi nào ở thế giới thực cô cũng đang gặp nguy hiểm? Jae Sang lo sợ Sion sẽ gặp nguy hiểm, lập tức cắt cử cấp dưới của mình đi điều tra. Bên này, đội cảnh sát tuần tra vừa ra tới cửa thì nhận được cấp báo rằng thi thể được phát hiện là người quen của họ. Sau khi xác nhận khu vực mình nghi ngờ có án mạng, Jae Sang lo lắng người bị hại chính là Sion. Anh lập tức kêu cấp dưới lái xe đưa mình tới đó. Tại hiện trường vụ án, cảnh sát đã xác nhận xác chết là của anh trai Sion. Sion thẫn thờ đứng đó khiến mọi người nhìn mà cũng thấy đau lòng. Jae Sang lo lắng cho Sion chạy tới nơi thì cô lại lạnh nhạt với cô. Đã vậy cô còn thắc mắc vì sao anh biết chuyện mà chạy tới đây. Đến Jae Sang cũng không tin rằng cái xác lại là của anh trai Sion. Sion lại cho rằng Jae Sang có liên quan đến cái chết của anh trai mình. Jae Sang đã quên tại thế giới thực hai người ghét nhau còn chẳng hết. Anh cũng không biết giải thích những chuyện mình đã trải qua như thế nào nên đành im lặng. Sau khi trở về bệnh viện, Sion đã tới nói chuyện riêng với Jae Sang. Sion hỏi lý do Jae Sang biết những chuyện đã xảy ra thì Jae Sang lại nói rằng cho anh nằm mơ. Jae Sang càng giải thích, Sion càng không tin. Sion cảm thấy ghê tởm Jae Sang cũng như hối hận vì đã quen biết anh. Do đã quen với hạnh phúc ở thế giới song song nên khi thấy Sion lạnh nhạt như vậy, Jae Sang không cầm được lòng mà rơi nước mắt. Phía chủ tịch Giang cũng đã nhận được tin cảnh sát đã tìm thấy thi thể của anh trai Sion. Chính vì vậy vụ án liên quan tới anh trai Sion có thể sẽ được tái điều tra. Chủ tịch Giang nghe mà tức ói máu. Chức thị trưởng đang nằm ngay trước mắt ông, cuộc bầu cử sắp diễn ra mà lại xảy ra cơ sự này. Sáng hôm sau, đội trưởng nhận được tin báo khu vực tìm thấy thi thể anh trai Sion lại xuất hiện thêm một vài thi thể khác. Tất cả đều là nạn nhân bị sát hại gần đây. Jae Sang ngồi bên bờ hồ nhớ lại những ngày tháng hạnh phúc bản thân đã trải qua ở thế giới song song. Anh cũng vô cùng lo lắng cho sự an nguy của Sion ở thế giới này. Tại thế giới thực, Jae Sang vẫn đang là luật sư cho kẻ xấu. Sau đó Jae Sang đã được cấp dưới giới thiệu cho chủ tịch Giang. Trước kia Jae Sang sẽ vì tiền mà biện hộ cho kẻ xấu một cách bất chấp, nhưng giờ anh đã khác xưa. Jae Sang khuyên chủ tịch Giang nên tự thú trước khi quá muộn, bởi anh sẽ không tiếp tay cho kẻ xấu nữa. Anh cũng không quên nhắc nhở chủ tịch đang là kẻ tình nghi của những vụ thảm sát gần đây. Nghe Jae Sang nói vậy, chủ tịch Park liền ngơ ngàng bật ngửa. Thấy Jae Sang thay đổi đến bất ngờ như vậy, đồng nghiệp cũng ngạc nhiên vô cùng. Đồng nghiệp còn đang lo lắng những lời Jae Sang không thể sửa được thì Jae Sang đã từ chức rồi quay người bỏ đi. Sau khi phát hiện thi thể của anh trai Sion, cả ngày cứ thơ thẩn như người mất hồn. Thấy vậy, đội trưởng vô cùng lo lắng cho cô. Sau bữa ăn, đội trưởng đã rủ Sion đi đánh đấm một chút để xả stress. Cuối cùng nước mắt của Sion cũng đã lăn dài trên khóe mi, biết bao uất ức trong lòng cô cũng theo đó mà xả ra ngoài. Sau đó đội trưởng đã đích thân đưa Sion về tận nhà. Trước cửa nhà, đội trưởng cũng nói ra hết nỗi lòng của mình. Sion nghe xong cũng ngây người không biết phải cư xử như thế nào. Tại nhà riêng, Jae Sang luôn hoài niệm về những khoảnh khắc hạnh phúc bên gia đình nhỏ của mình. Có những lúc Jae Sang còn tưởng tượng ra cảnh Sion cùng con gái vui vẻ nô đùa trong nhà. Khi nhận ra tất cả chỉ là ảo giác, Jae Sang bỗng bật khóc như một đứa trẻ. Hôm sau, cảnh sát thành lập tổ điều tra vụ án giết người hàng loạt. Không ngờ người phụ trách chỉ huy điều tra lại chính là Jae Sang. Bất ngờ chưa bà già. Nhìn thấy Jae Sang, mọi người đều vô cùng ngạc nhiên. Người bất ngờ nhất có lẽ chính là Sion. Tất cả mọi người đều không chấp nhận được sự thật Jae Sang chính là chỉ huy của tổ điều tra. Bởi lẽ mọi người đều không ưa Jae Sang do anh luôn tiếp tay giúp đám người giàu thoát tội. Bên này, vợ chủ tịch Giang mở kết sắt trong văn phòng của chồng ra, bỗng phát hiện chiếc búa hung khí của những vụ án mạng xảy ra gần đây. Thấy vậy, bà vô cùng sợ hãi. Anh luật sư đột nhiên đi vào khiến bà giật mình thon thót. Thấy bà cứ liếc nhìn chiếc kết sắt, anh luật sư bỗng bảo thấy sai. Jae Sang đang ngồi trong văn phòng, ông sếp bỗng vào dằn mặt anh. Mặc dù ông không biết mục đích thật sự Jae Sang tới đây làm gì, nhưng ông nhất định sẽ để mắt tới nhất cử nhất động của anh. Ông cho rằng Jae Sang không cần làm gì, chỉ cần ngồi im một chỗ làm bù nhìn, sau đó khăn gói quả mướp rời khỏi đây là tốt lắm rồi. Mặc dù rất muốn giải thích nhưng Jae Sang không biết phải nói như thế nào để mọi người tin mình đã cải tà quy chính. Lúc này Sion ngồi trong phòng bỗng nhớ lại một loạt những hành động kỳ lạ của Jae Sang. Sion cảm thấy vô cùng khó hiểu bởi Jae Sang luôn xuất hiện tại những nơi cô có mặt. Tối đó Sion vừa về tới nhà thì thấy trước cổng có một hộp quà, bên trong toàn là kẹo dẻo.
Từ lời nhắn được để lại có thể thấy người tặng là hàng xóm mới chuyển tới. Một lúc sau Sion cũng mang quà tặng lại cho hàng xóm mới. Sion có chết cũng không ngờ người mới chuyển tới gần nhà cô lại là Jae Sang. Thấy Jae Sang tính cách tưng tửng khác hẳn lúc làm việc, Sion ngỡ ngàng vô cùng. Lúc này một nhóm bà thím kéo tới nhà Jae Sang ăn tân gia. Thấy Sion đứng trước cổng họ cũng kéo cả cô vào theo. Sion bất lực ngồi nhìn Jae Sang tám chuyện với mấy bà thím hàng xóm mà không dám tin vào mắt mình. Suy nghĩ hết cả buổi vẫn không hiểu, Sion hỏi thẳng lý do Jae Sang chuyển tới gần nhà mình. Jae Sang còn cố tình trêu Sion mới là người bám theo mình khiến cô tức xù lông. Hôm sau tại văn phòng, công tố trưởng phòng hốt hoảng chạy tới thông báo chủ tịch Giang đã bị triệu tập tới để thẩm vấn. Biết tin Jae Sang chính là người triệu tập chủ tịch Giang, tất cả mọi người đều đứng hình khoảng chừng là 5 giây. Tại phòng thẩm tra, chủ tịch Giang ngồi nghe Jae Sang nói với thái độ đếch thèm quan tâm. Dẫu vậy Jae Sang vẫn ngồi lải nhải nhắc tới toàn bộ những vụ án có liên quan tới chủ tịch. Jae Sang khẳng định mục tiêu anh nhắm đến chính là chủ tịch Giang. Kể từ đây Jae Sang chính thức đối đầu với chủ tịch Giang Do-sik. Trên đường về nhà, Sion có cảm giác có người đang lẽo đẽo theo sau mình. Cảm thấy người đó đã tới rất gần, Sion lập tức xoay người cho hắn một đá. Nhìn lại mới thấy người bị cô đá đến chảy cả máu mũi lại chính là Jae Sang. Sau đó Sion đã dẫn Jae Sang về nhà của mình. Ngồi trong căn phòng quen thuộc những ngày tháng hạnh phúc bên Sion cùng cô con gái đáng yêu lại ùa về trong tâm trí của Jae Sang. Sau khi giúp Jae Sang bôi thuốc, Sion đã thẳng tay đuổi anh về. Thế nhưng Jae Sang không về mà còn chạy vào nhà vệ sinh thông bồn cầu giúp cô. Đã vậy anh còn đặt những tấm mút ở cạnh bàn để Sion không va phải. Thấy Jae Sang chu đáo như vậy, Sion tò mò muốn biết mục đích thật sự của anh. Jae Sang thờ ơ đáp anh muốn bắt đầu một cuộc đời mới, một cuộc đời tử tế hơn mà thôi. Sau khi tổng hợp tất cả những manh mối thu thập được, tổ điều tra xác định hung khí gây án có thể là búa. Cả đội chia nhau đi điều tra những lò mổ heo xung quanh hiện trường, bởi lò mổ theo thường có loại búa giống với hung khí gây án. Cuối cùng cả đội tìm đến lò mổ heo của một ông chú. Biết ông chú đã làm việc tại đây khá nhiều năm, cả đội liền hỏi về vụ án đầu tiên ở khu vực này. Khi xưa tại khu vực này có một cô gái bán hoa thường xuyên đội tóc vàng để tiếp khách. Cô còn có một cậu con trai nhỏ. Cho tới năm cậu bé học cấp 3 thì biến cố đã xảy ra. Ngày hôm đó sau khi đi học về, cậu bé bỗng nhìn thấy mẹ đã ngủ củ tỏi ở giữa sân tự bao giờ. Sau khi tổ chức tang lễ cho mẹ, cậu bé cũng chuyển tới nơi khác. Bên này Jae Sang cùng đồng nghiệp đã tới thẩm vấn phu nhân chủ tịch Giang. Suốt quá trình điều tra bà liên tục tránh né không trả lời câu hỏi. Nhưng Jae Sang đã có bệnh án chứng minh bà thường xuyên bị hành hung trong tay. Jae Sang hứa sẽ cứu phu nhân thoát khỏi bàn tay độc ác của chủ tịch. Nghe Jae Sang nói chủ tịch Giang có liên quan đến một vài án mạng, phu nhân vô cùng bàng hoàng. Thấy phu nhân có thái độ không chịu hợp tác, Jae Sang liền đe dọa đây là cơ hội cuối cùng của bà cũng như con trai bà. Sau khi chủ tịch Giang đắc cử chức thị trưởng, phu nhân cùng con trai sẽ không bao giờ có thể thoát khỏi nanh vuốt của ông ta. Không những vậy, khả năng cao là phu nhân sẽ mất mạng dưới tay chồng mình hoặc không bao giờ được gặp lại con trai của mình nữa. Bên này chủ tịch Giang vẫn đang thảo mai thảo quả đi làm việc tốt, chiếm lòng tin của mọi người nhằm tăng khả năng thắng cử. Về tới nhà, ông lại tiếp tục chửi vợ đánh con vì dám làm mất mặt ông. Trên đường về nhà, Jae Sang vô tình thấy Sion xe là lướt bước từ trên xe xuống. Thấy vậy anh lập tức đi theo sau cô. Gần tới nhà bỗng có một tên cầm chai bia muốn đánh Sion nhưng cô đã dùng một tay cản lại. Jae Sang liền chạy tới đánh cho tên kia thành kẻ có máu mặt. Tỉnh dậy trong bệnh viện, Sion vô cùng ngạc nhiên khi thấy Jae Sang ngồi bên cạnh mình. Sion thắc mắc vì sao Jae Sang không biến mất mãi mãi mà cứ lởn vởn trước mặt cô. Đương nhiên là vì Jae Sang có sứ mệnh phải bảo vệ cô chứ còn gì nữa. Bên này dược sĩ Bin U đã thuê người đánh thuốc mê một cô gái rồi đưa cô tới phòng thí nghiệm. Jae Sang cùng Sion mới ra tới cửa bệnh viện, đội trưởng đã tới đón hai người. Đội trưởng có tình cảm với Sion nên khi thấy Jae Sang ra vẻ thân thiết với Sion thì ghi thù. Đang lái xe, đội trưởng bỗng phanh gấp khiến Jae Sang suýt ngã lộn cổ. Sau khi Sion đi khuất, đội trưởng thắc mắc vì sao Jae Sang cứ luôn lởn vởn xung quanh Sion. Jae Sang dặn đội trưởng không cần lo lắng bởi vì chỉ cần phá được vụ án của chủ tịch Giang thì anh sẽ tự động biến mất. Jae Sang cũng rất chi là cảm ơn đội trưởng vì anh đã luôn quan tâm chăm sóc Sion. Anh mong sau này đội trưởng vẫn luôn cạnh bên chăm sóc Sion. Nghe Jae Sang nói vậy, đội trưởng cũng ngơ ngơ như bò đội nón vì chẳng hiểu gì. Bên này chủ tịch Giang tức muốn ói máu khi thấy phiếu bầu của mình liên tục giảm sau khi vụ án mới bị phát hiện. Anh luật sư đứng cạnh bên cho rằng chủ tịch Giang cần tới sự giúp đỡ của công tố viên trưởng của tổ điều tra đặc biệt. Nghe cũng khá hợp xử lý, chủ tịch Giang liền hẹn gặp mặt công tố viên trưởng. Bên này phu nhân của chủ tịch Giang được thầy giáo gọi tới trường học vì con trai bà thường xuyên hành hung bạn bè. Chỉ cần cậu bé không thích ai thì cậu sẽ đánh người thân bên cạnh của kẻ đó. Phu nhân bỗng nhớ lại cảnh tượng bản thân bị chồng đánh trước mặt con trai. Có lẽ điều đó đã ảnh hưởng tới tâm lý của con trai khiến cậu bé có những hành động sai trái như vậy. Sau khi có được địa chỉ nơi xảy ra án mạng của cô gái bán hoa tóc vàng, đội trưởng đã dẫn Sion tới đó để tìm thêm manh mối. Đang kiểm tra tình hình xung quanh, Sion bỗng nghe thấy tiếng động lạ. Thấy có người chạy ra, Sion định ngáng chân khiến đối phương ngã lộn nhào nhưng người ngã lại là cô. Sau khi định thần lại, Sion mới nhận ra đối phương chính là Jae Sang, kẻ thù không đội quần chung của cô. Sau đó đội trưởng cũng dẫn theo một bà thím sống gần đó quay về. Bà thím kể lại cô gái bán hoa kia mặc dù dùng thân xác để kiếm tiền nhưng lại luôn ra cái rẻ tự cao tự đại bởi con trai cô mang trong mình dòng máu của gia đình quyền quý. Bà thím còn nói mỗi năm 2 lần vào mùa hè và mùa đông sẽ có một chiếc xe ô tô đỗ sang xịn mịn tới đây thăm hai mẹ con vào lúc nửa đêm, nhưng chưa một lần nào bà có thể nhìn rõ mặt người đàn ông đó. Bà thím nói rằng cô gái bán hoa kia vẫn còn sống nhân răng chứ chưa ngỏm củ tỏi như thiên hạ đồn. Chỉ là cô gái bán hoa kia đã mất đi khả năng tự no tự lo cho bản thân mà thôi.
Sau khi quay trở về nhà, phu nhân liền tra hỏi lý do vì sao con trai mình làm những hành động sai trái như vậy. Thế nhưng cậu bé thành ra như vậy cũng chỉ vì thường xuyên nhìn thấy bố đánh đập mẹ tàn nhẫn. Mỗi khi nhìn thấy những người ngu dốt yếu đuối, cậu bé lại tràn đầy căm phẫn. Phu nhân đau lòng ôm con trai không ngừng xin lỗi cậu bé bởi bà là một người mẹ không ra gì. Sáng hôm sau, mọi người đang nô đùa vui vẻ trong văn phòng công tố thì phu nhân chủ tịch Giang đột nhiên xuất hiện khiến tất cả những người có mặt đều cảm thấy ngỡ ngàng. Biết tin Jae Sang chính là người đã thỏa thuận với phu nhân trưởng phòng liền mắng anh một trận vì dám tự ý hành động. Jae Sang cho rằng nếu phu nhân muốn tương lai của con trai mình tươi sáng hay muốn thoát khỏi ông chồng bạo hành của mình thì bà phải cung cấp chứng cứ cho công tố viên. Trong phòng thẩm vấn, phu nhân muốn biết Jae Sang sẽ giúp bà như thế nào bởi khả năng bà có thể trốn thoát khỏi móng vuốt của chủ tịch Giang là bằng không. Jae Sang có quen một vị chủ tịch sở hữu một hòn đảo tư nhân tại Philippines. Chỉ cần phu nhân cung cấp bằng chứng, anh sẽ sắp xếp để bà cùng con trai bình an trốn sang nước ngoài. Khi mọi chuyện đã ổn thỏa, Jae Sang sẽ đứng ra biện hộ để phu nhân ly hôn chủ tịch Giang. Sau đó phu nhân nói đã từng nhìn thấy một chiếc búa dính đầy máu trong két sắt của chồng. Jae Sang muốn biết khi nào phu nhân sẽ mang chứng cứ tới cho anh. Bà khẳng định tối nay bà sẽ mang chiếc búa tới bởi tối nay chủ tịch Giang có hẹn với công tố viên trưởng không thể về nhà đột xuất. Sion cho rằng việc cung cấp chứng cứ ngay trong hôm nay là quá nguy hiểm đối với phu nhân. Thế nhưng cũng không còn phương án nào tốt hơn. Jae Sang dặn dò phu nhân cứ hành động theo đúng kế hoạch. Tối đó phu nhân lấy lý do tới thay hoa cho chủ tịch thuận lợi lấy được chiếc búa. Sion cùng đội trưởng cũng lái xe theo sát phu nhân. Đang chạy xe, phu nhân bỗng nhận được hình ảnh con trai mình đang bị bắt. Lúc này phu nhân bỗng nhận được điện thoại từ một số máy lạ. Đầu dây bên kia không ai khác chính là Bin U. Hóa ra Bin U sớm đã thấy phu nhân có vấn đề liền cử người đi theo dõi bà. Cũng chính vì vậy mà anh biết bà đang tiếp tay cho Jae Sang. Không ngờ Bin U đã đi trước một bước. Anh đã bắt con trai phu nhân để uy hiếp bà. Nhận được tin con trai phu nhân đã bị bắt cóc, mọi người đều vô cùng hốt hoảng. Khi phu nhân tới địa điểm đã hẹn, Bin U cũng thú nhận anh chính là đứa con trai ngoài giá thú chủ tịch Giang đã giấu bà bấy lâu nay. Bin U cũng kể lại tuổi thơ bất hạnh của mình khi phải sống với người mẹ ham vật chất. Bà bất chấp mọi thứ để có con với mấy gã đàn ông giàu có, sau đó moi tiền từ họ. Tuổi thơ của Bin U luôn bị mẹ bạo hành hắt hủi, bởi vậy chính anh đã ra tay hãm hại mẹ. Sau đó Bin U cầm chính chiếc búa phu nhân mang tới để hạ gục bà. Đang ngồi tại văn phòng, Jae Sang bỗng nhận được tin dữ. Anh tức tốc chạy tới hiện trường, thế nhưng đã quá muộn. Nhìn phu nhân nằm im bất động trên mặt đất, Jae Sang không dám tin vào mắt mình. Bên này chủ tịch Giang chạy tới chỗ Bin U thì thấy khắp người anh đều là máu me be bét. Thế nhưng Bin U vẫn mỉm cười hạnh phúc vì lần này anh đã có thể bảo vệ bố mình. Chủ tịch Giang túm cổ Bin U tra hỏi vì sao anh dám làm như vậy. Bin U báo cho chủ tịch Giang biết tin phu nhân đã mang chứng cứ tới đồn cảnh sát trình báo tội trạng của ông. Cuối cùng chủ tịch cũng bị Bin U thao túng tâm lý, đứng im bất động không phản kháng gì. Mặc dù vợ đã ra đi theo tiếng gọi của Diêm Vương nhưng chủ tịch Giang lại sống mà không có cảm xúc. Ông vẫn tiếp tục tham gia cuộc bầu cử. Cuối cùng chủ tịch Giang đã đắc cử. Ông vẫn làm theo kế hoạch để che giấu những chuyện bẩn thỉu ông đã làm. Tại phòng thẩm vấn, Sion cùng đội trưởng đang thẩm vấn hai tên tội phạm. Chúng thản nhiên nhận bản thân đã gây ra hàng loạt các vụ án mạng với thái độ vô cùng khiêu khích. Sion thấy chúng nhận tội giết người mà thản nhiên như vậy liền bức xúc lao lên đấm hắn một trận nhưng đã bị đội trưởng ngăn lại. Sau đó Sion tới tận văn phòng làm việc của Jae Sang trách mắng tất cả mọi việc đều do anh. Thế nhưng tất cả mọi việc Jae Sang đều vì không muốn Sion phải chịu tổn thương. Hai người đang cãi nhau trong phòng thì TV phát tin Jae Sang bị điều tra do lách luật làm giả chứng cứ. Cuối cùng trưởng phòng và Jae Sang đã bị triệu tập tới văn phòng của công tố viên trưởng. Không ngờ tại văn phòng công tố viên trưởng còn có sự xuất hiện của chủ tịch Giang. Công tố viên trưởng trách mắng hai người thậm tệ, sau đó ra quyết định cắt chức. Bên này Bin U vẫn đang thử nghiệm thuốc lên người sống với một thái độ thản nhiên như không có gì. Xuống tới hầm để xe, Bin U bỗng nhìn thấy một người đang cầm búa. Bin U chợt nhớ lại chuyện anh đã ra tay sát hại những đứa trẻ trong trại trẻ mồ côi năm xưa. Sau đó Bin U đã tới chỗ chủ tịch Giang đề nghị giúp đỡ ông. Bin U cũng giao lại hung khí cho ông giữ. Nếu chủ tịch Giang không muốn thì ông có thể mang nó tới báo cảnh sát. Ngồi trong văn phòng, Sion bỗng nhớ lại khi cô tới bệnh viện thăm con trai phu nhân lại thấy Jae Sang đang ở đó. Khi đó Jae Sang còn quỳ xuống xin lỗi cậu bé với vẻ mặt vô cùng ăn năn hối hận. Tối đó Sion về nhà lại thấy trong nhà có dấu giày. Cảm thấy điều chẳng lành, Sion lập tức rút dùi cui điện ra phòng vệ. Lần theo dấu chân tới phòng ngủ, Sion ngỡ ngàng ngơ ngác bật ngửa phát hiện Jae Sang xe ngoác cần câu đang ngủ vắt lưỡi trên giường mình. Mở mắt ra thấy Sion đang đứng trước mặt, Jae Sang cứ ngỡ bản thân đã quay về thế giới song song. Anh bỗng bước tới ôm chầm lấy cô, không ngừng xin lỗi vì đã không thể bảo vệ cô. Mặc dù Sion không hiểu chuyện gì nhưng cũng không phản kháng. Sáng hôm sau hai người tới văn phòng, đập vào mắt cả hai là một đám đông đang biểu tình trách mắng Jae Sang. Cậu học sinh từng bị Jae Sang đổi trắng thay đen gán ghép tội bạo lực định đánh Jae Sang thành kẻ có máu mặt. Cũng may mà đội trưởng đã đỡ cho anh. Cậu học sinh lúc trước đã bị anh sửa ép về tội bạo lực lao lên định tấn công anh nhưng được anh đội trưởng đỡ cho. Nhìn thấy cậu học sinh tiều tụy ngồi trước mặt mình, Jae Sang lại nhớ lại hình ảnh gia đình cậu từng vui vẻ ở thế giới song song. Jae Sang bỗng cảm thấy vô cùng ăn năn hối hận về những hành động bản thân đã làm. Sau khi xong việc, đội trưởng cũng tuyên bố Jae Sang cùng những người có mặt tại đây không cùng đẳng cấp. Cớ sao Jae Sang là người tiếp tay cho kẻ xấu mà mọi người lại phải cùng anh gánh chịu hậu quả. Nghe đội trưởng trách mắng như vậy, Jae Sang cũng không còn mặt mũi nào. Trong phòng họp, tổ trưởng nói có khả năng Jae Sang sắp bị khởi tố do lạm dụng chức quyền. Cùng với đó, tổ điều tra đặc biệt cũng sẽ phải giải tán. Nhưng trưởng phòng vẫn muốn cho Jae Sang thêm một cơ hội.
Ông yêu cầu anh phải giải quyết vụ án này trước khi chủ tịch Giang lên chức thị trưởng. Ngay sau đó mọi người đã điều tra được thông tin về cô gái bán hoa tóc vàng tên Giang Hy. Đội trưởng cùng cấp dưới lập tức tới bệnh viện nơi Giang Hy đang điều trị. Bác sĩ cho biết Giang Hy bị tụ máu não do chấn động mạnh kèm theo khuyết tật ngôn ngữ cho nên rất khó khăn trong việc nói chuyện. Vào trong phòng bệnh mới thấy Giang Hy đã không còn được tỉnh táo. Nghe đội trưởng nhắc tới vụ án năm xưa, Giang Hy bỗng phát hoảng không thể giữ bình tĩnh. Bên này Jae Sang cùng Sion tới tìm một nhà thôi miên vì Jae Sang muốn dùng cách này để phá án. Anh muốn dùng cách này để nhớ lại những ký ức có khí quan trọng. Sau khi bị thôi miên, Jae Sang đã nhớ lại tất cả những gì xảy ra vào đêm Sion bị sát hại ở thế giới song song. Từ việc anh đi tìm cô cho đến việc anh bị đánh rồi trói chặt hai tay lại. Jae Sang cũng đã nhìn thấy kẻ tình nghi có xăm hình một chú dơi. Sion đứng bên cạnh nghe Jae Sang nói vậy thì vô cùng ngỡ ngàng. Bác sĩ cũng kích động đánh thức Jae Sang. Sau khi trở về văn phòng, Sion liền hỏi Jae Sang về những chuyện anh đã kể khi nãy. Sau khi trở về văn phòng thì Sion hỏi Jae Sang tất cả những việc khi nãy là thế nào. Jae Sang cũng thành thật nói trong thời gian hôn mê anh đã xuyên không tới một thế giới song song. Bên này đội trưởng có tra hỏi như thế nào, y tá cũng một mực trả lời Giang Hy không hề có con cái hay người thân gì cả. Trên đường về, đội trưởng bỗng phát hiện bệnh viện này được tài trợ bởi Bin U cùng chủ tịch Giang. Tại văn phòng, Sion vẫn cố chấp không tin những gì Jae Sang nói. Sion cho rằng sau vụ tai nạn đó Jae Sang đã có vấn đề về tâm lý và cần đi điều trị khẩn cấp. Giang Hy cũng nói cho đội trưởng biết tin tên con trai của bà là Sun Ho cũng chính là tên công ty của bố Đường đã từng bao nuôi bà. Sau khi điều tra, cả đội phát hiện công ty Sun Ho trước kia thuộc quyền quản lý của chủ tịch Giang. Không những vậy, cả đội cũng đã tìm được bài hát Giang Hy luôn lẩm bẩm trong miệng. Nghe được bài hát đó, Sion bỗng ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa. Bài hát đó giống hệt bài hát Jae Sang đã hát trong lúc bị thôi miên. Bên này chủ tịch Giang đang lên kế hoạch trừ khử Bin U. Mặc dù Bin U là con trai chủ tịch Giang nhưng anh cũng chính là hòn đá cản đường lớn nhất trên con đường phát triển sự nghiệp của ông. Chủ tịch Giang có chết cũng không ngờ Bin U đã lén gắn máy nghe lén trong phòng làm việc của ông. Cũng chính vì vậy mà Bin U đã biết hết toàn bộ kế hoạch của bố mình. Đến nước này, Bin U quyết sẽ dạy cho chủ tịch Giang biết thế nào là lễ hội. Tổ điều tra cũng đã tìm thấy một người từng làm trong trại trẻ mồ côi của anh trai Sion. Ngay lập tức cảnh sát đã dẫn người đàn ông đó tới phòng thẩm vấn. Tại đây anh đã kể lại một chuỗi những sự kiện kỳ lạ tại trại trẻ. Năm xưa từng có một cậu bé tên Sun Ho tới đăng ký sống tại trại trẻ mồ côi. Kể từ sau khi Sun Ho xuất hiện, trại trẻ bỗng xảy ra rất nhiều chuyện kỳ lạ. Nào là gia súc trong nông trại chết dần chết mòn do bị ai đó đập vỡ đầu, nào là những đứa trẻ sống trong trại trẻ đang yên đang lành bỗng bị thương. Có lần anh nhìn thấy anh trai Sion hỏi Sun Ho có phải là người gây ra mọi chuyện không. Thế nhưng Sun Ho không đáp mà bày ra một vẻ mặt khiến người khác nổi hết cả da gà da vịt. Sau đó Sun Ho đã tự ngã xuống cầu thang để mọi người hiểu lầm viện trưởng đã xô ngã cậu. Kể từ đó mọi người bỗng quay lưng với viện trưởng, chê trách anh là ác ma nhưng mang mặt nạ thiên thần. Nghe xong, Sion cũng đoán được người gây ra vụ thảm án tại cô nhi viện năm xưa không phải là chủ tịch Giang mà là Sun Ho. Bên này Jae Sang cũng gọi đồng bọn tới bệnh viện nơi Giang Hy đang điều trị để đánh cắp dữ liệu nội bộ. Khi Jae Sang tới bệnh viện, anh bỗng nghe thấy bài hát quen thuộc. Thấy người ngân nga câu hát là Bin U, Jae Sang liền giả vờ lại gần bắt chuyện. Thấy Bin U chuẩn bị rời đi, Jae Sang bỗng gọi tên Sun Ho khiến Bin U đứng hình khoảng chừng là 5 giây. Jae Sang cũng nói ra tất cả những manh mối bản thân cùng tổ tuần tra đã tìm được. Ai ngờ Bin U lại đe dọa Jae Sang hãy lo canh chừng người anh muốn bảo vệ cho tốt, nếu không muốn người đó cũng sớm đi chầu Diêm Vương. Nghe vậy Jae Sang tức giận mà túm cổ áo Bin U. Tới văn phòng, Bin U liền tỏ ra sợ hãi tột cùng. Anh không hiểu vì sao Jae Sang lại biết được bí mật nơi góc tối của mình. Tới đồn cảnh sát, Jae Sang nhận được tin ngày mai Sion sẽ được nhận bằng khen chiến sĩ xuất sắc. Nghe vậy Jae Sang liền lo lắng đến tột cùng vì ở thế giới song song sự việc chẳng lành xảy ra đúng vào ngày Sion nhận bằng khen. Thấy Jae Sang đứng cô quạnh một mình, Sion tiến lại hỏi thăm có chuyện gì xảy ra với anh. Thế nhưng Jae Sang chỉ dặn dò ngày mai sau khi nhận bằng khen Sion hãy tới một nơi thật xa thật an toàn nghỉ ngơi. Sion không hiểu vì sao bản thân phải làm như vậy. Lần này Jae Sang lo lắng ôm cô vào lòng chứ không trả lời. Ngày hôm sau, Jae Sang cùng cấp dưới đã tìm được manh mối mới. Cả hai lập tức lái xe tới đó điều tra tình hình. Trên đường đi, Jae Sang không quên dặn dò đội trưởng ở bên bảo vệ Sion suốt cả ngày hôm nay. Vừa vào thang máy, Jae Sang đã gặp lại người đàn ông tha thu hình con dơi trên cổ. Thấy vậy, Jae Sang lập tức cảm thấy có chuyện chẳng lành. Còn chưa kịp phản ứng, Jae Sang đã bị bọn chúng đánh bất tỉnh nhân sự, sau đó trói chặt hai tay hai chân. Không lâu sau, anh cấp dưới đã gọi điện báo cho Sion biết tin Jae Sang đã bị bắt cóc trong lúc tìm kiếm bằng chứng. Lúc này Sion chợt nhớ tới mấy lời nói nhảm của Jae Sang trong lúc bị thôi miên. Cô bỗng cảm thấy bất an đến tột cùng. Lúc này Bin U đang ngồi chễm chệ trong văn phòng của chủ tịch Giang. Bin U đe dọa chủ tịch phải giao lại chức giám đốc cho anh, nếu không anh sẽ phát tán đoạn video Jae Sang bị xử tử trong phòng bầu cử của ông. Muộn nhất là sau 30 phút đây sẽ trở thành tin tức đặc biệt thu hút cánh báo chí. Sau khi nhận được tin báo, cả đồn cảnh sát lập tức lái xe tới nơi họ cho rằng Jae Sang đang bị bắt nhốt. Đám xã hội thâm thấy có người đến liền huy động tất cả lực lượng ra quyết sống mái với cảnh sát một phen. Hai bên lao vào đánh nhau tơi bời hoa lá. Những tiếng kêu răng rắc phát ra báo hiệu một mùa nhập viện sôi động biết bao. Một tên định dùng gậy đánh ngã Sion nhưng may mà đội trưởng đã kịp thời ngăn cản. Đội trưởng kêu Sion mau chóng tới giải cứu Jae Sang, thế nhưng lối vào đã bị một vài tên cao to đen hôi chặn lại. Sion dùng ghế đập vỡ cửa kính rồi chạy tới tháo túi bóng trùm đầu Jae Sang. Bên này cấp dưới của Jae Sang đã lấy được bằng chứng có liên quan tới vụ án. Anh lập tức quay về văn phòng trình bày manh mối thu thập được cho tổ trưởng.
Ngày hôm sau khi chủ tịch Giang tới văn phòng đã có rất nhiều phóng viên chờ sẵn ở lối vào. Họ muốn chủ tịch Giang nói rõ vụ việc xảy ra tối hôm trước. Đồng thời tất cả các nhà đầu tư vào dự án của chủ tịch Giang đều không nhận điện thoại của ông. Thấy sự việc đã vượt quá tầm kiểm soát, anh luật sư liền đề nghị hủy toàn bộ tài liệu có liên quan tới chủ tịch Giang. Thấy Jae Sang bình an vô sự, cấp dưới của anh mừng như bắt được vàng. Tổ trưởng cũng tập hợp cả tổ điều tra lại phòng họp. Ông muốn cho mọi người xem tài liệu của những nạn nhân xấu số được tìm thấy trong túi xách. Trong đó có một tờ giấy được gửi tới Jae Sang. Hóa ra trước khi qua đời, phu nhân chủ tịch Giang đã chuẩn bị những thứ này phòng khi bà gặp chuyện chẳng lành. Jae Sang vẫn có cái để điều tra sự việc. Sau khi tổng hợp toàn bộ manh mối đã thu thập được, mọi người quyết định điều tra từ quỹ phúc lợi của mục sư Park. Tới nơi, cảnh sát đã thấy mục sư Park cùng đồng bọn đang thu dọn tài liệu. Bên này Jae Sang tới văn phòng của chủ tịch Giang đề nghị ông phối hợp điều tra. Trong lúc đó mục sư Park đã bị bắt đi. Tại phòng thẩm vấn, mặc cho Jae Sang có nói rát cổ mỏi miệng, chủ tịch Giang vẫn tỏ ra ngây ngô không biết gì. Thấy vậy Jae Sang liền kêu cấp dưới tắt máy ghi hình. Jae Sang hứa chỉ cần chủ tịch Giang nói ra sự thật, anh sẽ giúp ông đổ hết tội lên đầu Bin U. Tại phòng thí nghiệm, Bin U vẫn cố chấp thử nghiệm thuốc của mình trên người sống. Anh cũng không quên dặn dò thuộc hạ tìm chỗ trốn, sau đó tẩy trắng thân phận. Về tới nhà Sion lại gặp mấy bà thím hàng xóm. Thấy Sion, mọi người liền lôi cô vào nhà cầu nguyện cho Jae Sang bình an vô sự. Tối đó Jae Sang đưa Sion về tới tận cổng. Nếu một ngày nào đó Sion bớt ghét Jae Sang một chút thì anh sẽ kể cho cô nghe chuyện ở thế giới song song, để cô biết hai người đã từng hạnh phúc như thế nào, anh yêu cô bao nhiêu và con gái của họ đáng yêu ra sao. Sáng hôm sau Jae Sang lại tới gặp Bin U. Anh cũng cho Bin U nghe đoạn ghi âm chủ tịch Giang thống nhất với anh rằng sẽ đổ hết tội lên đầu đứa con ngoài giá thú của mình. Trên thực tế đoạn ghi âm kia đã được cấp dưới của Jae Sang ít nhiều. Jae Sang làm như vậy cũng chỉ vì muốn thực hiện kế hoạch ly gián bố con Bin U. Sau khi nghe đoạn ghi âm, Bin U cũng có chút sợ hãi. Bên này chủ tịch Giang đang mua chuộc tay sai của Bin U. Chỉ cần có nhiều tiền hơn, hắn sẵn sàng phản bội Bin U mà không cần lý do. Đã vậy chủ tịch Giang còn chuẩn bị sẵn một tang lễ thật hoành tráng dành cho cậu con trai Bin U của mình. Tối đó chủ tịch Giang đã tới gặp Bin U. Bin U có chết cũng không ngờ trợ thủ đắc lực của mình lại có ngày phản bội mình. Cùng lúc đó cấp dưới của Jae Sang đã mai phục sẵn tại nơi hai bố con Bin U hẹn gặp nhau. Thấy tình hình có vẻ khá căng, họ lập tức gọi điện báo tin cho Jae Sang. Chủ tịch Giang sai người giữ Bin U lại để ông tự tay tiêm thuốc tiễn con trai của mình đi chầu Diêm Vương. Bỗng nhiên tình thế xoay chuyển 180 độ. Hóa ra toàn bộ thuộc hạ xung quanh chủ tịch Giang đều là người của Bin U cài vào. Lúc này chủ tịch Giang vừa cảm thấy hoang mang vừa cảm thấy sợ hãi tột cùng. Bin U trách chủ tịch Giang không quan tâm con cái để anh phải sống một cuộc đời đầy đau khổ. Ngay sau đó Bin U đã cầm ống thuốc tiêm thẳng vào cổ chủ tịch Giang. Khi tổ tuần tra tới nơi, chủ tịch Giang đã nằm im bất động dưới nền đất lạnh. Ngay sau đó hai bên đã lao vào đánh nhau tơi bời hoa lá. Nhân lúc tình thế hỗn loạn, Bin U cùng thuộc hạ thân thiết của mình đã co giò bỏ chạy. Jae Sang cùng cấp dưới lập tức đuổi theo nhưng đã chậm một bước. Tại phòng thẩm vấn, tổ trưởng cũng báo cho mục sư Park cùng anh luật sư biết tin chủ tịch Giang đã ngỏm củ tỏi. Chuyện đã đến nước này, hai người hãy khôn hồn mà nói ra toàn bộ sự thật. Sau khi trốn thoát khỏi sự truy đuổi của tổ điều tra, Bin U liền chuẩn bị một chuyến tàu để vượt biên. Thế nhưng anh vẫn không buông bỏ ý định tiếp tục thí nghiệm thuốc trên cơ thể người sống. Bin U yêu cầu thuộc hạ phải đưa bằng được cô gái đang thử nghiệm thuốc của anh đi theo. Tại phòng thí nghiệm, cô gái đáng thương kia vẫn đang bị trói chặt nằm bơ vơ một góc. Cùng lúc đó tổ điều tra cũng tìm ra vị trí của phòng thí nghiệm. Thuộc hạ của Bin U cũng đã tới phòng thí nghiệm đưa cô gái đi, nhưng bọn họ vừa ra tới xe đã bị cảnh sát chặn lại. Phía cảnh sát yêu cầu tên thuộc hạ phải thả người, đồng thời gọi điện báo tin cho Bin U. Sau khi biết cô gái bản thân đã tốn hàng nghìn tỷ để thử nghiệm thuốc đã bị cảnh sát bắt, Bin U vô cùng khó chịu. Jae Sang đã được mời tới đài truyền hình trả lời phỏng vấn về vụ việc của Bin U. Tất cả những tội ác Bin U đã gây ra đều đã bị phơi bày ra ánh sáng. Đồng thời cảnh sát cũng đã phát lệnh truy nã Bin U khắp cả nước. Trở về nhà, Jae Sang bỗng thấy phía nhà Sion khói bay nghi ngút, tưởng cháy nhà, anh vội vàng chạy tới xem xét tình hình. Thế nhưng nhiều khói như vậy cũng chỉ vì Sion quên không tắt bếp. Jae Sang chạy vào phòng ngủ thấy Sion khóc lóc thảm thiết. Jae Sang không biết nói gì, chỉ biết vỗ về an ủi cô. Sau đó Sion đã hỏi Jae Sang về cuộc sống ở thế giới song song. Jae Sang cũng kể cho cô nghe những ngày tháng hạnh phúc của hai người ở thế giới đó. Có lẽ đó là những ngày tháng mà có nằm mơ Jae Sang cũng không bao giờ có lại được. Sáng hôm sau nghe thấy có người bấm chuông của Sion liền chạy ra mở cửa. Thế nhưng trước cửa nhà không có ai mà chỉ có một bó hoa. Sion cầm bó hoa lên định đi vào nhà thì thấy Bin U đã đứng sừng sững trong sân nhà mình. Đột nhiên Sion cảm thấy hoa mắt chóng mặt, đau đầu rồi ngất lịm đi lúc nào không hay. Khi Jae Sang mang đồ ăn sáng sang cho Sion thì mọi thứ trong nhà đều đã lộn tùng phèo hết cả lên. Đoán chắc Sion đã gặp chuyện không may, Jae Sang lập tức chạy tới văn phòng công tố bàn bạc với mọi người. Jae Sang cho rằng Bin U sẽ ra tay với Sion tại nhà cũ của mình. Thế nhưng khi cảnh sát tới nơi lại không phát hiện điểm bất thường. Cùng lúc đó cảnh sát bỗng nhận được tin mẹ Bin U chết bất đắc kỳ tử trong bệnh viện. Lúc này mọi người mới nhận ra mình đã bị Bin U cho ăn một cú lừa. Bên này Bin U đưa Sion lên sân thượng rồi trói cô lại. Khi Bin U chuẩn bị ra tay xử lý Sion thì cô đã nhặt được mảnh thủy tinh rồi đánh ngã hắn. Nhưng Sion vẫn còn ngấm thuốc mê nên không thể chạy xa. Thấy Sion ngã xuống, Bin U lại lôi cô lại. Lúc này mọi người cũng đang chạy lên tầng thượng.
Khi Sion sắp bị Bin U đưa đi chầu Diêm Vương, đội trưởng đã kịp thời xuất hiện bắn thẳng vào tay Bin U. Sau đó Bin U có ý định tự đi tìm đường về nơi chín suối, nhưng Jae Sang cùng đội trưởng đã đưa tay ra cứu giúp. Jae Sang đã đưa Sion còng số 8 để cô tự tay bắt giữ tên hung thủ đã sát hại gia đình cô. Sau khi mọi việc được giải quyết ổn thỏa, Sion cùng Jae Sang lại tới nghĩa trang thăm cháu gái Sion. Hai người cùng nhau thong dong tản bộ xung quanh. Khi nghe Jae Sang nói rằng anh sẽ không ở bên cạnh làm phiền Sion nữa, Sion bỗng gọi Jae Sang lại, nói muốn được ở bên anh cả đời. Jae Sang phải ở bên cạnh cô cho tới khi nào cô nguôi giận thì thôi. Hai người hạnh phúc ôm nhau thật chặt. Mọi khó khăn và nguy hiểm đều đã qua, cuộc sống đã bình yên trở lại. Đội trưởng cũng bắt đầu một công việc mới tại một đồn cảnh sát mới. Tổ trưởng cũng đã tìm thấy chân mệnh thiên tử của đời mình. Bên này Sion gọi điện báo cho Jae Sang biết tin mình đang ở bệnh viện. Jae Sang hốt hoảng chạy tới nơi thì Sion lại báo cô đã mang thai. Jae Sang cũng không ngờ bản thân may mắn tới như vậy, một phát mà dính luôn. Cả hai đều vô cùng hạnh phúc vì gia đình đã có thêm thành viên mới. Bộ phim tới đây là hết rồi. Nếu các bạn thấy hay thì hãy cho mình xin một like và một subscribe để chúng mình có thêm động lực ra thật nhiều bộ phim hay ho nữa nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.